Cậu nhóc, đây là khu vực VIP. Tôi biết. Cậu là nhân viên của công ty nào? Sếp của các cậu là ai? Tôi, Tổng Giám đốc Trịnh. Nhìn bộ dạng hắn ta kìa. Hắn ta chỉ là một kẻ nhặt rác thôi. Vừa nãy còn bị bảo vệ chặn ở cửa. Không biết tại sao lại còn lén lút chạy vào đây. Cậu nhóc, đây không phải là nơi cậu có thể ngồi đâu. Cậu có biết chúng tôi là ai không? Anh Tiểu Vũ, anh mau đi đi. Người ở đây anh không chọc vào được đâu. Vị trí ghi trên thư mời chính là ở đây. Tôi cảnh cáo cậu, mấy vị tổng giám đốc này là ông chủ của các doanh nghiệp công nghệ hàng đầu Giang Thành. Cậu nói chuyện cẩn thận một chút. Cậu nhóc, tôi cho cậu một cơ hội, cút ra ngoài. Bằng không lát nữa cả hội trường sẽ phải mặc niệm cho cậu đấy. Tổng giám đốc Hoàng bảo cậu cút đi, cậu không nghe thấy sao? Đây chính là thư mời của tôi. Trên đó viết rõ ràng tôi ngồi ở đây. Tiểu tử, thư mời giả của cậu có thể lừa được bảo vệ, nhưng không lừa được tôi đâu. Mấy vị tổng giám đốc, tôi rất rõ về tên ăn mày này. Hắn ta sống ở bãi phế liệu, một tên rác rưởi ở tầng lớp thấp kém, hoàn toàn không thể có thư mời. Đây chắc chắn là do hắn ta làm giả. Tên ăn mày, cậu muốn đổi đời cũng không phải đổi đời như thế này. Nếu cậu muốn bước vào giới thượng lưu, cậu nên đi ứng tuyển làm nhân viên phục vụ. Ngồi xổm ở cửa nhà vệ sinh phát giấy cho người ta vẫn đáng tin cậy hơn. Xem ra anh có rất nhiều kinh nghiệm nhỉ. Cậu đúng là không biết điều mà. Tôi nói cho cậu biết, toàn bộ khu vực VIP chỉ có mấy vị đại gia này mới có tư cách ngồi. Cậu là cái thá gì chứ? Tôi khuyên cậu mau đứng dậy đi. Nếu vì cậu mà làm hỏng hợp tác lần này, vậy lát nữa người của tập đoàn Cực Điểm đến, cậu ngay cả rác cũng không có chỗ mà nhặt đâu. Lâm Vũ, nhân lúc chủ tịch Từ chưa đến, anh mau đi đi. Tiểu tử, sao còn không mau cút đi? Đừng làm chậm trễ việc làm ăn của chúng tôi. Tiền đề để các người có thể đàm phán làm ăn là tôi đồng ý hợp tác với tập đoàn Cực Điểm. Nếu tôi đi rồi, các người cũng không cần phải đàm phán nữa. Tuổi không lớn mà khẩu khí không nhỏ đâu nhỉ. Tiểu tử, cậu nghĩ cục pin siêu cấp này là do cậu phát minh sao? Đúng vậy, chính là do tôi phát minh. Cậu ta nói pin siêu cấp là do cậu ta phát minh. Cậu có biết pin siêu cấp đại diện cho điều gì không? Nó là một phát minh vĩ đại, có thể thay đổi thế giới. Chỉ có những tập đoàn siêu cấp như tập đoàn Cực Điểm mới có tư cách phát minh. Cậu phát minh nó trong đống rác sao? Nhờ phúc của anh, tôi thật sự đã phát minh nó trong đống rác. Chúng ta mới không gặp nhau mấy ngày thôi mà cái chứng hoang tưởng của cậu sao lại nghiêm trọng hơn rồi? Trạm rác của cậu không phải đã bị tôi dỡ bỏ rồi sao? Cậu phát minh từ đâu ra vậy? Tôi thật không ngờ những tập đoàn công nghệ lớn nhất ở Giang Thành lại có tầm nhìn thấp kém đến vậy. Thậm chí còn không bằng một người nhặt rác như tôi. Nếu đã như vậy, công nghệ pin siêu cấp sẽ không có duyên với các người nữa. Lâm Vũ, anh đừng nói nữa, anh mau đi đi. Anh thật sự không thể đắc tội với họ đâu. Muốn đi sao? Đâu dễ như vậy. Tiểu tử, trước khi cậu làm cẩu, tôi sẽ dạy cậu cách làm người. Tổng giám đốc Hoàng, xin lỗi. Lâm Vũ, anh ấy không cố ý đâu. Tôi sẽ đưa anh ấy rời đi ngay. Tôi đếm 3 tiếng. Quỳ xuống bỏ ra ngoài cho tôi. Coi như tôi đã độ hóa cậu. Nếu không, đám vệ sĩ của tôi không phải là đám người nhặt rác thấp kém như cậu có thể so sánh được đâu. 3, 2, 1. Tập đoàn Cực Điểm, chủ tịch Từ đến. Dừng tay. Quý vị, chuyện gì đang xảy ra vậy? Đi xuống. Chủ tịch Từ là kẻ nhặt rác này không biết từ đâu lấy được một tấm thiệp mời giả, lẻn vào. Chúng tôi đang giúp ngài dọn dẹp đây. Đồ phế vật, chủ tịch Từ đã đến rồi, cậu còn không chịu nhúc nhích sao? Nhất định phải để tôi ra tay sao? Dừng lại. Cô Jenny, cô đánh tôi làm gì? Anh dám động vào khách quý của tôi thì tôi sẽ động vào anh. Cậu ta là khách quý gì chứ? Cậu ta chỉ là đồ phế vật gây rối. Cậu ta không phải. Anh dám nói anh ta là phế vật sao? Tôi thấy anh mới là phế vật thấp kém nhất trong số những phế vật. Cô Jenny, cậu ta chỉ là một kẻ nhặt rác sống trên đống phế liệu. Tôi tận mắt nhìn thấy. Không tin cô cứ hỏi cô ta. Cô hỏi cô ta đi. Đúng vậy, chủ tịch Từ, ngài xem bộ quần áo thằng nhóc này mặc tái chế vũ hóa. Đây không phải rõ ràng là kẻ nhặt rác sao? Hơn nữa, cậu ta toàn nói dối, lấy một tấm thiệp mời viết giả mạo
Siêu giao cục pin siêu cấp này là do cậu ta phát minh. Đúng vậy. Giang Thành bao nhiêu năm nay, tôi lại đầu tư nhiều tiền như vậy, thuê bao nhiêu người và chuyên gia như vậy, đều không nghiên cứu ra được. Chỉ dựa vào một mình thằng nhặt ve chai như cậu nói là nghiên cứu ra được, vậy chẳng phải thành trò cười sao? Sao nào? Muốn đập lên mặt mũi của những lão già chúng tôi sao? Một cục pin đã đập vào mặt mũi của các ông rồi sao? Vậy sau này nếu có công nghệ cao hơn, chẳng phải từng người các ông đều phải tự kết liễu sao? Thằng nhóc, cậu thật sự là quá đáng đến mức không thể tin được, quá đáng đến tận cùng rồi. Còn công nghệ cao hơn nữa, nếu cục pin siêu cấp này là do thằng nhóc cậu làm ra, tôi lập tức tự kết liễu. Đây chính là thái độ của các người đối với cậu ta sao? Chủ tịch Tư, chuyện này ngài đừng lo nữa. Hôm nay tôi sẽ để cậu ta trải nghiệm cái gọi là xã hội. Đủ rồi. Các doanh nghiệp ở Giang Thành như các vị chỉ có phẩm chất như thế này thôi sao? Đương nhiên không phải. Giang Thành chúng tôi phong tục dân gian thuần phát, đất lành chim đậu. Loại cấp bậc này là số ít. Chủ tịch Tư, ngài đừng tức giận. Bây giờ tôi sẽ đuổi cậu ta ra ngoài, sẽ không làm bẩn mắt của ngài đâu. Tên ngu ngốc nhà anh, Lâm tiên sinh đã cầm thư mời VIP đến đây. Các vị đều không nghĩ một chút về thân phận của anh ta sao? Thân phận? Một thằng nhặt ve chai thì có thân phận gì? Cô Jenny, cô, có phải cô nhận nhầm người rồi không? Đúng vậy, cô Jenny, cô chắc chắn là nhận nhầm người rồi. Anh ta ở đâu? Thân phận gì? Tôi biết rõ như lòng bàn tay. Ngu ngốc. Lâm tiên sinh đây là do tôi đích thân trao thư mời VIP. Anh dám nói thư mời VIP do tôi gửi là giả sao? Cái gì? Cô Jenny, đây là đẳng cấp gì thế? Một kẻ bất tài vô dụng mà còn phiền cô đích thân trao thư mời. Bất tài vô dụng sao? Nếu như anh ta bất tài vô dụng thì mấy người các vị đều là phế vật. Chủ tịch Tư, lời này của Jenny tôi không thích nghe chút nào rồi. Chúng tôi dù sao cũng là doanh nghiệp đại diện của giới khoa học công nghệ Giang Thành, người thuộc tầng lớp xã hội thượng lưu. Ngài dung túng cấp dưới, sỉ nhục chúng tôi như vậy, e rằng không ổn đâu. Không ổn sao? So với bộ mặt hống hách của các vị vừa nãy, chúng tôi đã rất khách khí rồi. Chủ tịch Tư, cho dù thằng nhóc này là khách do cô Jenny mang đến, cũng không thể vì thằng nhóc này mà ảnh hưởng đến sự hợp tác của chúng ta chứ. Chủ tịch Tư, ngài muốn bố trí thị trường ở Giang Thành, vẫn cần chúng tôi giúp đỡ, không cần thiết vì một kẻ rác rưởi mà ảnh hưởng đến tình cảm giữa chúng ta. Được rồi. Chủ tịch Tư, tôi vẫn sẵn lòng hợp tác, nhưng điều kiện tiên quyết là tôi không muốn tìm mấy kẻ chướng mắt này cùng hợp tác. Sau này làm thế nào, tự mình cân nhắc kỹ đi. Thằng nhóc, mày thật sự nghĩ mình là người thuộc tầng lớp thượng lưu sao? Dám sai khiến chủ tịch Từ làm việc. Ở đây có phần cho mày nói sao? Cái đồ phế vật kia, câm miệng lại cho tao. Nếu vì mày mà mấy gia tộc lớn này không có được pin siêu cấp, mày chính là tội nhân của cả Giang Thành. Lâm tiên sinh, hôm nay ngài đã phải chịu ấm ức rồi. Tôi rất xin lỗi, xin ngài hãy yên tâm. Đối với các đối tác, chúng tôi nhất định sẽ theo yêu cầu của ngài mà lựa chọn kỹ lưỡng. Chủ tịch Từ, ngài đừng nghe cái tên thu mua phế liệu này nói bậy bạ, cứ mở miệng là thằng thu mua phế liệu, một kẻ phế vật. Tưởng mình kiếm được chút tiền là cao hơn người khác sao? Hỗn xược. Ở đây đều là những nhân vật hàng đầu trong giới công nghệ ở Giang Thành, mày có tư cách gì mà nói chuyện? Tư cách sao? Chỉ dựa vào pin siêu cấp là do Lâm tiên sinh phát minh đã đủ tư cách chưa? Không thể nào. Hắn ta chỉ là một kẻ nhặt rác, không thể nào phát minh ra pin siêu cấp được. Chủ tịch Tư, ngài có nhầm lẫn gì không? Pin siêu cấp không phải là thứ có thể phát minh ra chỉ bằng cách khoác lác. Đúng vậy. Nếu hắn ta có thể tạo ra pin siêu cấp, Trịnh Cường tôi sẽ rút khỏi giới công nghệ. Các người đang nghi ngờ tập đoàn Cực Điểm tôi lừa người sao? Chủ tịch Tư, tôi biết rồi. Các người có phải bị hắn ta lừa rồi không? Cái đồ phế vật này, trước đây ba hắn ta từng làm mấy cái thí nghiệm rác rưởi gì đó, biết đâu còn sót lại mấy thứ là bán thành phẩm, bị hắn ta coi là bảo bối bán cho các người. Hắn ta chỉ muốn một đêm phát tài. Đúng rồi, thế này mới hợp lý chứ. Dự án pin siêu cấp này phải tốn hàng chục tỷ, nhân tài hàng đầu, chuyên gia thẩm định mới có khả năng nghiên cứu ra được. Hắn ta có thân phận gì? Vừa nghiên cứu vừa phát minh ra, điều này không khoa học chút nào. Nghiên cứu không dựa vào số lượng người để giành chiến thắng đâu. Một lũ thiển cận. Tôi thật sự không hiểu gia nghiệp của các người đã được gây dựng lên như thế nào. Thằng nhóc, mày chán sống rồi sao? Dám nói chuyện với tổ tông của mày như vậy sao? Tin hay không, tao sẽ đưa mày đến Viện Nghiên cứu Thiên Đường để tái tạo lại một lần nữa. Anh Tiểu Vũ, anh thật sự nói với tập đoàn Cực Điểm là anh đã phát minh ra pin siêu cấp sao? Đúng vậy. Nếu không thì làm sao anh có tiền cưới em? Anh điên rồi. Đây là lừa đảo thương mại, sẽ phải ngồi tù đấy. Y nhiên,
Hãy tin anh, viên pin siêu cấp anh mang đến hôm nay chắc chắn là hàng thật giá thật. Hàng thật giá thật sao? Chỉ dựa vào cậu sao? Chủ tịch Từ, chẳng lẽ pin siêu cấp mà quý vị định công bố trong buổi họp báo hôm nay lại là do cái tên nhóc này phát minh ra sao? Đúng vậy. Hôm nay chúng tôi đến đây là vì thực lực của tập đoàn Cực Điểm, và hơn nữa là vì viên pin siêu cấp này. Thế nhưng không ngờ rằng tập đoàn Cực Điểm lại công bố viên pin siêu cấp là do cái tên hạ đẳng này nghiên cứu ra. Vậy thì hiệu suất của viên pin này chẳng phải cũng đáng ngờ sao? Đúng thế, Chủ tịch Từ, chúng tôi đến đây là vì thương hiệu của tập đoàn Cực Điểm. Vậy mà ngài lại coi thường chúng tôi như vậy. Không những để cái kẻ hạ đẳng này ngồi cùng ghế VIP với chúng tôi, mà còn bắt chúng tôi sử dụng viên pin do hắn ta làm ra. Chẳng phải đây là coi chúng tôi như trò đùa sao? Chủ tịch Từ, tập đoàn Cực Điểm tuy là doanh nghiệp đầu ngành của Hoa Quốc, nhưng các tập đoàn lớn ở Giang Thành như chúng tôi cũng không phải là thứ ngài có thể tùy tiện đùa giỡn. Tối nay ngài phải cho chúng tôi một lời giải thích. Các vị không tin Lâm tiên sinh, cũng không tin tập đoàn Cực Điểm của tôi sao? Thực lực của tập đoàn Cực Điểm chúng tôi đương nhiên là tin tưởng, nhưng viên pin siêu cấp là chuyện trọng đại. Chỉ là cái tên nhóc này trông cứ lất ức thế kia, hắn ta có thể nghiên cứu ra sao? Đúng vậy, chúng tôi không dám dùng đâu. Biết đâu đấy, hắn ta dùng phế liệu gì đó để lắp ghép ra thì sao? Nguy hiểm quá. Nông cạn, các vị thật là... Các ông chủ, xin hãy bớt giận. Chúng ta đều đến đây vì mục đích hợp tác. Mọi chuyện đã đến nước này, kẻ chủ mưu chỉ có một người, chính là hắn ta. Cái tên nhóc này đã dùng hàng giả lừa gạt tập đoàn Cực Điểm tại cuộc họp, lại còn lớn tiếng ngông cuồng coi trời bằng vung. Bây giờ chúng ta nên báo cảnh sát ngay lập tức, bắt giữ tên lừa đảo thương mại này, tống vào tù. Báo cảnh sát sao? Lý Hồng Tài, anh vì muốn theo đuổi Y Nhiên mà dùng cái cớ này để tống tôi vào tù sao? Là cậu lừa đảo trước, khiến tất cả các doanh nghiệp ở Giang Thành phải cùng cậu diễn một màn kịch lố bịch như vậy. Tôi khuyên cậu bây giờ mau chóng quỳ xuống, biết đâu mấy vị đại gia này còn có thể khoan hồng cho cậu. Tôi lừa đảo sao? Chủ tịch Từ, công nghệ pin siêu cấp của tôi là lừa đảo sao? Lâm tiên sinh gửi đến pin siêu cấp tập đoàn Cực Điểm chúng tôi đã kiểm tra, bất kể là về hiệu suất hay dung lượng đều vượt xa pin thông thường hàng vạn lần. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Thằng nhóc này nghèo rớt mồng tơi, không thể nào nghiên cứu ra được. Nếu mọi người không tin, vậy để tôi chứng minh cho mọi người xem. Đây là một thiết bị kết nối hệ thống cấp điện cho toàn bộ tòa nhà. Tiếp theo, xin mời Lâm tiên sinh. Tắt đèn. Điều này không thể nào. Không thể nào. Một cục pin cấp điện cho cả một tòa nhà. Đây là pin hay là nhà máy phát điện vậy? Pin siêu cấp. Không, hiệu suất còn mạnh hơn cả pin siêu cấp. Tôi không tin. Đây chắc chắn là khách sạn tự phát điện bằng máy phát điện riêng. Một cục pin không thể nào có lượng điện lớn đến vậy. Đồ vô dụng thiển cận. Chỉ riêng việc cấp điện cho một tòa nhà mà đã khiến các người sợ hãi đến mức này rồi sao? Hãy xem cái khác nữa. Đây là video được quay từ trên không Giang Thành bằng máy bay không người lái. Chân đi. Chẳng lẽ đây chính là... Đúng vậy. Dữ liệu này thật sự là một cục pin. Có được sao? Một cục pin cấp điện cho cả một thành phố mà chỉ tiêu thụ 1% điện năng. Công nghệ bây giờ phát triển nhanh chóng đến vậy, lẽ nào những lão già như chúng ta không theo kịp thời đại nữa rồi sao? Đây là công nghệ gì mà đẳng cấp vậy? Cái này, điều này không khoa học chút nào. Mọi người thấy pin siêu cấp của tôi có hiệu suất thế nào? Cái này đúng là pin siêu cấp được sản xuất dành cho xe năng lượng mới của chúng tôi mà. Chủ tịch Từ, hợp đồng của chúng ta 3 phần, không 4 phần. Chỉ cần chúng tôi có thể trở thành những đối tác đầu tiên được sử dụng pin siêu cấp. Chúng ta đã đánh giá thấp dữ liệu của pin siêu cấp. Nếu một khi sử dụng loại pin này thì sản phẩm của các đối thủ cạnh tranh sẽ không bán được nữa. Cái này có thể quyết định sự sống còn của một doanh nghiệp đấy. Nhất định phải giành được, dù tốn bao nhiêu tiền cũng phải có được. Mấy người vừa nãy không phải là không tin hiệu suất của cục pin này sao? Tin rồi.
Đã đến lúc phải tin rồi. Chủ tịch Từ, chúng ta hợp tác để cùng phát triển lớn mạnh. Vừa nãy Lâm tiên sinh đã nói về đối tác hợp tác lần này, bảo tôi phải cân nhắc kỹ lưỡng. Lâm tiên sinh, theo hợp đồng chúng ta đã ký kết, đối với đối tác hợp tác, ngài có quyền quyết định tuyệt đối. Vừa nãy là ai nói cục tin siêu cấp này nếu là do tôi phát minh thì sẽ có người tự kết liễu? Lâm tiên sinh, vừa nãy là tôi có mắt không tròng, có mắt không thấy Thái Sơn, mắt chó coi thường người. Thế này nhé, lô pin đầu tiên của ngài tôi ra giá 50 triệu để mua suất. Ngài thấy thế nào? 100 triệu thì sao? Lâm tiên sinh, tôi ra giá 500 triệu. 500 triệu sao? Pin của tôi là hàng giả, không dám bán cho các vị thượng lưu. Lâm tiên sinh, vừa nãy là lỗi của chúng tôi. Chiếc xe thể thao năng lượng mới được chúng tôi phát minh, trị giá 80 triệu, coi như hoàng mẫu tôi tặng ngài để xin lỗi. Biệt thự Vân Đỉnh, biệt thự lớn 5.000 mét vuông, ngài nhất định phải nhận lấy. Cứ coi như là tôi xin lỗi và bồi thường. Tôi đây có WeChat của 3 cô cháu gái, họ đều là ngôi sao hàng đầu trong giới giải trí. Nếu Lâm tiên sinh thích, tôi sẽ gọi họ đến đây ngay lập tức. Không thể nào, điều này không thể nào. Cái này còn mạnh hơn pin mạnh nhất của nhà chúng tôi 1 vạn lần. Tôi không tin, loại pin này không thể tồn tại. Tôi không tin, cái đồ phế vật này không thể nào phát minh ra loại pin này được. Đồ ăn cắp, cậu chắc chắn đã ăn cắp công nghệ từ đâu đó. Báo cảnh sát, mau báo cảnh sát bắt hắn ta lại. Chủ tịch Từ, sản xuất pin siêu cấp là ưu tiên hàng đầu. Nếu là nhà máy hợp tác thì phải chọn lựa kỹ càng. Lâm tiên sinh cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ chọn một công ty năng lượng mới có uy tín tốt. Được. Lâm Vũ, cái đồ rác rưởi này, hãy đợi đấy. Tôi xem ở toàn bộ Giang Thành, nếu không có năng lượng huy hoàng của chúng tôi, ai có thể sản xuất pin siêu cấp cho cậu? Y Nhiên, chúng ta đi thôi. Y Nhiên, bây giờ anh có khả năng bảo vệ em rồi, không cần sợ hắn ta. Diệp Y Nhiên, cô hãy đợi đấy. Đây là do cô tự chuốc lấy. Y Nhiên, anh Tiểu Vũ, anh mau cứu ba em đi. Bệnh viện, ba em bị bệnh tim phải nhập viện, cần rất nhiều tiền. Vừa hay Lý Hồng Tài nói anh ta có thể giúp ba em chi trả viện phí. Hơn nữa, bác sĩ ở trong nước có thể thực hiện ca phẫu thuật này chỉ có bạn học của anh ta, nên em mới đồng ý đi dự tiệc với anh ta. Không sao, anh không trách em. Viện phí anh đã nộp giúp em rồi, chú sẽ khỏe lại thôi. Cậu tưởng có tiền là có thể chữa khỏi cho ông ấy sao? Lâm Vũ, cậu đừng tưởng dựa vào tập đoàn Cực Điểm thì là người có tiền rồi. Người có tiền thật sự, mối quan hệ đằng sau cậu không thể tưởng tượng được đâu. Ý anh là sao? Vị này là bác sĩ Lưu Phong, bạn thân từ nhỏ của tôi. Lưu Phong cũng là bác sĩ phẫu thuật hàng đầu toàn Giang Thành. Ba của Y Nhiên nếu muốn sống sót, ca phẫu thuật nhất định phải làm. Toàn Giang Thành chỉ có anh ấy làm được. Đương nhiên, nếu anh ấy không muốn làm, Y Nhiên, bệnh của ba em chỉ có thể kéo dài mãi. Vậy hậu quả sẽ... Tôi làm sao có thể làm chuyện như vậy chứ? Chẳng qua là khi phẫu thuật quá mệt mỏi, cắt nhầm cái, không nên cắt. Các người quá xấu xa. Y Nhiên, sao em có thể nói anh là người xấu chứ? Chúng ta đã nói rõ rồi mà, anh giúp ba em trả tiền, còn để bạn thân của anh phẫu thuật cho ba em thì em sẽ gả cho anh mà. Rõ ràng là các người đã bội ước trước mà. Các người muốn bao nhiêu tiền mới chịu chữa khỏi cho chú Diệp? Không nhiều. 50 triệu. Tôi đưa anh 50 triệu. Không, ý tôi là mỗi nhát dao 50 triệu. Anh đang thừa nước đục thả câu đấy. Không, cướp bóc thì không kiếm được nhiều bằng việc động dao đâu. Bác sĩ lòng lang dạ sói, sao giới y tế lại có loại rác rưởi như anh chứ? Y Nhiên, em yên tâm đi, bệnh của chú anh sẽ giải quyết. Một phế vật như cậu giải quyết được cái quái gì chứ? Cậu không phải là định tìm một cục pin siêu cấp rồi gắn vào trái tim ông già đó chứ? Y Nhiên, nếu em đổi ý, có thể đến tìm anh bất cứ lúc nào. Số phòng em biết rồi đấy. Y Nhiên,
Đừng sợ, anh nhất định có thể chữa khỏi bệnh cho ba em. Tôi không tin công nghệ tương lai lại không có cách nào chữa khỏi tận gốc bệnh tim. Chụp nhiều thế này chắc đủ rồi nhỉ? Chào mừng quý khách đến với trung tâm mua sắm công nghệ. Xin hãy nói ra công nghệ quý khách cần. Tôi muốn một loại thuốc có thể chữa bệnh tim. Đã nhận. Tìm kiếm thành công. Thuốc chữa bệnh phổ thông. Giá đổi 5.000 điểm tài nguyên. Có thể chữa khỏi hầu hết các bệnh, ngoại trừ các khuyết tật về tứ chi. Hiệu quả tức thì. Vật phẩm thiết yếu cho cư dân tương lai. Vậy đổi cái này đi. Cái thứ đen xì này chẳng có chút cảm giác công nghệ tương lai nào. Thật sự có hiệu quả không? Xin đừng nghi ngờ công nghệ tương lai. Được. Giờ thì bệnh của chú Diệp cuối cùng cũng có hy vọng rồi. Diệp Văn Đạt, ba của Diệp Y Nhiên. Lão Diệp, ông cuối cùng cũng tỉnh rồi. Ba ơi, ba cảm thấy trong người thế nào? Tim ba không còn đau nữa. Nào, ba. Hô hấp cũng thông suốt rồi. Thuốc này thần kỳ quá đi. Cái thằng nhặt rác khốn kiếp này tìm được vận may gì vậy? Như vậy cũng cứu sống được. Lâm Vũ, cậu cứ đợi đấy cho tôi. Không thể tin nổi. Không thể tin được. Chuyện này quả thực không thể tin nổi. Chào Lâm tiên sinh. Tôi là người của tập đoàn dược phẩm Phi Bạch, Bạch Thanh Thục. Muốn bàn bạc một hợp tác với anh, được không? Dược phẩm Phi Bạch, công ty dược phẩm số 1 toàn quốc. Đúng vậy, chúng tôi muốn hợp tác sản xuất một loại thuốc có thể chữa bách bệnh. Được. Nhưng bây giờ tôi không tiện. Vâng, vậy tôi sẽ đợi điện thoại của Lâm tiên sinh. Y Nhiên, chuyện gì thế này? Sao ba đột nhiên khỏi bệnh rồi? Ba, là anh Tiểu Vũ đã tìm được thần dược chữa khỏi bệnh cho ba. Thật sao? Lâm Vũ, thật sự cảm ơn cháu rất nhiều. Không cần cảm ơn đâu chú. Bệnh của chú khỏi là được rồi. Gì? Vậy bây giờ cháu có tư cách làm bạn trai của Y Nhiên rồi chứ? Làm bạn trai và bạn gái thì được, nhưng muốn cưới Y Nhiên nhà chúng tôi, cháu vẫn phải cố gắng nhiều đấy. Cố gắng? Phải cố gắng đến mức nào? Cháu xem, trước tiên cháu phải có xe, có nhà. Mẹ, có tiền tiết kiệm chứ? Cháu không thể để Y Nhiên nhà chúng tôi vẫn ở cùng cháu trong cái bãi rác đó chứ. Không biết một chiếc xe thể thao 80 triệu có đủ không? Còn có một căn biệt thự ở Vân Đỉnh Sơn Trang. 2 ngày nữa là có thể nhận nhà. Đủ rồi. Tôi đã nói mà. Ngay khi tôi vừa nhìn thấy cậu, đã cảm thấy cậu là một người có tiền đồ. Tôi giao Y Nhiên cho cậu thì tôi cũng yên tâm rồi. Văn phòng dược phẩm Phi Bạch. Lâm tiên sinh, chỉ với một liều thuốc này, chúng ta đủ sức độc quyền toàn bộ thị trường dược phẩm, trở thành người đứng đầu ngành dược phẩm thế giới. Chuyện nhỏ này tôi không quan tâm. Tôi chỉ muốn biết các cô định giá liều thuốc này như thế nào. Liều thuốc này có hiệu quả mạnh mẽ. Chúng tôi chuẩn bị pha loãng nó và chia thành 3 cấp độ. Loại nồng độ 20% có giá 5.000 một liều, dành cho đại đa số quần chúng. Loại nồng độ 50% là sản phẩm cao cấp của chúng tôi, có giá 100.000 một liều, dành cho tầng lớp trung và thượng lưu. Còn loại nồng độ 100% sẽ là sản phẩm tối thượng của chúng tôi, chỉ bán cho những người quyền quý hàng đầu thế giới, có giá 100 triệu. Ngài thấy thế nào? Bạch tiểu thư, quả không hổ danh là doanh nghiệp dược phẩm chuyên nghiệp, có thể nắm bắt tâm lý con người một cách hoàn hảo và tối đa hóa lợi nhuận của liều thuốc. Nhưng tôi không đồng ý. Lâm tiên sinh có ý kiến gì sao? Ngài thấy định giá thấp quá sao? Không, là quá cao. Xã hội bây giờ quá bất công. Bởi vì có tiền thì có thể dùng mọi thứ tốt đẹp, có thể hưởng thụ dịch vụ hàng đầu. Còn không có tiền thì chỉ có thể dùng thuốc kém chất lượng. Dựa vào đâu chứ?
Tôi ra mắt loại thuốc này chính là để phá vỡ sự cân bằng này, chứ không phải để kiếm tiền. Ý của Lâm tiên sinh là... Tôi biết, tôi cũng đã tính toán rồi. Giá của một liều thuốc, chi phí khoảng 100 tệ. Tôi sẽ cho cô 3 lần lợi nhuận, giá bán 500. Chỉ cần người dân Hoa Quốc đến mua thì giá bán chỉ có 500 tệ. Còn về bên ngoài Hoa Quốc, cho phép cô tùy ý tăng giá 500 tệ. Lâm tiên sinh, ngài phải biết rằng lợi nhuận của dược phẩm không phải tính như vậy đâu. Chuyện này tôi biết. Tuy nhiên, một khi liều thuốc của tôi ra mắt, 99% các loại thuốc trên thế giới đều sẽ mất thị trường. Liều thuốc của tôi sẽ trở thành liều thuốc duy nhất trên toàn thế giới. Nếu cô đồng ý mức giá này, tôi đảm bảo sẽ không hợp tác với các doanh nghiệp khác. Bạch tiểu thư, cô muốn duy trì lợi nhuận cao, tiếp tục là một trong những doanh nghiệp dược phẩm nổi tiếng thế giới, hay là định bán với lợi nhuận thấp nhưng số lượng lớn để trở thành doanh nghiệp dược phẩm duy nhất trên thế giới? Lâm tiên sinh nói là thật sao? Lâm tiên sinh, y giả nhân tâm, tâm hoài thiên hạ, khiến Thanh Thục vô cùng khâm phục. Ở đây, tôi đại diện cho toàn thể nhân dân thế giới, bày tỏ lòng biết ơn đến ngài. Bạch tiểu thư, vậy thì chúng ta hãy cùng nhau cố gắng để thế giới này không còn bệnh tật nữa. Người Hoa các anh, đại dưỡng Nhất Lang thật sự rất thú vị, lại còn ảo tưởng chữa khỏi tất cả các loại bệnh. Cung bác, trời ơi, Đại Vệ là một doanh nghiệp dược phẩm, lại ảo tưởng tiêu diệt mọi bệnh tật. Thế này thì làm sao mà kiếm tiền được chứ? Cô làm thế nào mà lại làm giám đốc điều hành được vậy? Thật sự xin lỗi, đầu óc của giám đốc điều hành chúng tôi vẫn luôn không được minh mẫn cho lắm. Hội đồng quản trị đang chuẩn bị loại bỏ cô ấy rồi. Cung bác, anh không thấy tôi đang nói chuyện sao? Ra ngoài, cô sắp bị cách chức rồi. Sao vẫn còn kiêu ngạo thế? Tôi cũng đến để bàn chuyện. Thấy chưa, đây là cổ đông của công ty dược phẩm Sơn Bản, Đại Vệ tiên sinh và tổng giám đốc đại dưỡng Nhất Lang tiên sinh. Họ là một doanh nghiệp dược phẩm hàng đầu thế giới đấy. Hôm nay đến đây chính là để đặc biệt bàn chuyện sáp nhập. Sáp nhập? Sao tôi lại không biết? Đương nhiên là cô không biết rồi. Tập đoàn bao nhiêu năm nay, dưới sự điều hành một lòng của cô, lợi nhuận đã sụt giảm nghiêm trọng. Đại Vệ tiên sinh, thà rằng bán cho công ty dược phẩm Sơn Bản, biết đâu đấy lợi nhuận này còn có thể tăng lên. Phải rồi, vì chuyện này tôi đã tốn rất nhiều công sức. Đại dưỡng Nhất Lang tiên sinh đã bán số thảo dược tồn kho nhiều năm của chúng ta cho Đại Vệ tiên sinh, họ mới đồng ý mua lại chúng ta. Cái gì? Anh đã bán hết số thảo dược tồn kho rồi sao? Đó là loại thảo dược đắt nhất của người Hoa, là báu vật cất giữ của tập đoàn. Báu vật? Báu vật gì chứ? Chỉ là một đống cỏ dại bỏ đi thôi. Hơn nữa, thời đại nào rồi, ai còn khám đông y nữa chứ? Giữ lại mấy cái rễ cây cỏ dại đó, mỗi năm còn phải tốn rất nhiều tiền để duy trì. Thật lãng phí. Thà bán đi còn hơn. Ở Hoa Quốc các người đã không còn ai khám đông y nữa rồi, thà bán cho chúng tôi còn hơn. Dù sao thì chính thống của đông y lại là của nước Hoa chúng tôi. Nói nghe oai thật đấy. Cứ tưởng mình học được chút kiến thức nông cạn về đông y là dám tự xưng là chính thống của đông y sao? Không đúng sao? Giới trẻ ở Hoa Quốc các người đều đang bận học Tây y, kiếm tiền, hoàn toàn không có ai học đông y. Trong khi đó, chỉ có nước Hoa chúng tôi đang không ngừng nỗ lực thu hoạch các doanh nghiệp đông y. Vì doanh nghiệp đông y vĩ đại này đóng góp những cống hiến không thể xóa nhòa. Chẳng lẽ điều này vẫn chưa đủ để chứng minh sự chính thống của đông y chính là của nước Hoa chúng tôi sao? Những người nước Hoa ếch ngồi đáy giếng, những cao thủ thực sự đều ẩn mình trong dân gian. Phương pháp dùng thuốc đều là thiên biến vạn hóa, âm dương ngũ hành. Cứ nghĩ mình học được chút đông y liền tự xưng là chính thống của đông y. Dược phẩm Sơn Bản đã bao gồm tất cả các bằng sáng chế về bệnh nan y trên toàn thế giới. Các người lấy gì mà so với nước Hoa? Chỉ dựa vào cái này, chỉ một loại thôi, đã có thể sánh bằng tất cả các doanh nghiệp dược phẩm của các người. Người Hoa Quốc các người thật sự là càng ngày càng thích khoác lác. Cầm đại một lọ mực cũng có thể nói là chữa bách bệnh. Sao anh không nói uống loại thuốc này có thể trường sinh bất lão luôn đi?
Trời ơi, thế giới này làm sao có thể có loại thuốc chữa bách bệnh chứ? Trước đây không có, không có nghĩa là sau này cũng không có. Y học Hoa Quốc không phải thứ các người có thể hiểu được. Bạch tổng, sao vậy? Để giữ vững vị trí của mình, bây giờ lại hợp tác với kẻ buôn thuốc giả này sao? Thuốc của Lâm tiên sinh chúng tôi đã kiểm tra rồi, quả thực có thể chữa trị tất cả các bệnh thông thường. Thật sao? Chẳng lẽ uống loại thuốc này, bàn tay bị cụt bao nhiêu năm nay của tôi còn có thể mọc lại được sao? Chuyện này tái tạo chi bị đứt tạm thời chưa được. Tôi nhớ ở nước các người có một câu tục ngữ gọi là phồng má giả làm người mập. Không phải chỉ là tái tạo chi bị đứt thôi sao? Có gì khó đâu. Bàn tay này của tôi đã đứt bao nhiêu năm rồi, tìm khắp danh y trên thế giới đều không thể chữa khỏi. Anh là người Hoa Quốc, anh nói anh có thể chữa khỏi. Vậy nếu tôi chữa khỏi thì sao? Được, nếu anh chữa khỏi thì tôi sẽ quỳ xuống gọi anh là ba. Tôi không cần loại con trai man dợ như anh. Nếu tôi chữa khỏi, anh hãy mang theo người này cút khỏi Hoa Quốc là được. Anh, được. Nếu anh không chữa khỏi tay của tôi sẽ đưa anh lên tin tức. Nguyên nhân qua đời là quá hổ thẹn mà tự kết liễu. Lâm tiên sinh, anh có chắc chắn không? Các người cứ đợi đấy, tôi đi lấy thuốc. Chào mừng đến với Trung tâm Thương mại Công nghệ. Xin hãy nói ra công nghệ mà quý khách cần. Tôi muốn một loại thuốc có thể chữa trị tái tạo chi bị đứt. Đã nhận. Tìm kiếm thành công. Hạt giống chi thể, giá đổi 2 vạn điểm tài nguyên. Sau khi uống vào có thể tự động bổ sung phần chi bị đứt, kết hợp với thuốc chữa bệnh thông thường, hiệu quả sử dụng sẽ tốt hơn. Xem ra đúng như tôi nghĩ. Trong tương lai, bệnh nan y đều có thể được chữa khỏi, thì việc tái tạo chi bị đứt có là gì? Vậy thì đưa cho tôi. Vậy thì đổi cái này cho tôi. Kết hợp giữa thuốc viên và thuốc nước. Trên thế giới này không có bệnh nào không thể chữa khỏi. Đây chính là thứ thuốc có thể tái tạo chi bị đứt mà anh đã nói sao? Đúng vậy. Nếu uống cùng với thuốc nước của tôi, có thể thấy hiệu quả ngay lập tức. Anh đang đùa dẫn chúng tôi đấy sao? Rõ ràng đây chỉ là một viên thuốc cường dương thông thường, giống hệt loại tôi vẫn thường uống. Đúng là người nước Hoa, lại quen thuộc với thuốc cường dương đến vậy. Anh chán sống sao? Dám đưa loại thuốc này cho tôi? Đại vệ tiên sinh, ngài đừng kích động. Lâm tiên sinh, ngài không phải đã nói có thuốc chữa lành chi bị đứt sao? Là nó đó. Loại thuốc này, nếu nó có thể chữa lành và tái tạo chi bị đứt, tôi sẽ tự kết liễu ngay lập tức. Thật là làm cho người Hoa Quốc chúng ta mất mặt. Tôi khuyên anh nên biết điều một chút, sớm quỳ xuống xin lỗi đại vệ tiên sinh đi. Nếu không, anh mất mạng cũng không biết mất thế nào. Người Hoa Quốc, người sẽ phải chịu trách nhiệm và bị trừng phạt cho sự vô lễ của mình. Nếu anh không tin, anh cứ uống một viên cùng với loại nước thuốc này là sẽ biết. Khốn kiếp. Đại vệ tiên sinh thân phận cao quý, làm sao có thể uống loại thuốc không rõ nguồn gốc của anh chứ? Đúng vậy, thuốc của anh vừa nhìn đã thấy không đàng hoàng. Nếu đại vệ tiên sinh gặp vấn đề sau khi uống, chúng ta sẽ là nỗi nhục của cả giới y dược. Đến lúc đó, kinh tế Hoa Quốc cũng sẽ bị ảnh hưởng. Anh có gánh nổi không? Nếu anh đã nhát gan như vậy thì sớm cút về đi. Được, tôi uống cho anh xem. Nếu lòng bàn tay của tôi không mọc ra được, tôi sẽ khiến anh hối hận vì đã đến thế giới này. Đại vệ tiên sinh, không được uống. Cái đồ hại người nhà anh. Nếu đại vệ tiên sinh gặp vấn đề sau khi uống, anh chính là tội nhân của cả Hoa Quốc. Đừng có đội mũ cao cho tôi, hán gian. Anh còn có tư cách hơn tôi. Anh, tay của tôi không có cảm giác. Thuốc của anh là giả. Lâm tiên sinh, vội gì chứ? Ngay cả là thuốc sổ cũng phải đợi một lúc mới có thể phát huy tác dụng mà. Tay của tôi trời ơi, tay của tôi mọc ra rồi. Thành công rồi. Thuốc của Lâm tiên sinh quả nhiên có hiệu quả. Không thể nào. Cái gì?
Lâm tiên sinh, thật sự rất cảm ơn anh. Tôi cảm thấy tay của tôi đã hoàn toàn bình phục, cơ thể tôi trẻ ra 10 tuổi. Hơn nữa, một số bệnh cũ cũng đã khỏi. Bác sĩ của Hoa Quốc quả nhiên thần kỳ. Anh biết là tốt rồi. Bây giờ anh có thể dẫn người này cút đi. Loại thuốc này chẳng qua chỉ là một loại thuốc mới mà thôi. Chúng tôi sẽ thu mua công ty dược phẩm Phi Bạch. Loại thuốc này sẽ sớm trở thành của chúng tôi. Ngu ngốc. Có Lâm tiên sinh ở đây, anh còn dám nhắc đến việc thu mua sao? Tập đoàn Phi Bạch đang trên đà phát triển mạnh mẽ, làm sao có thể đồng ý bị thu mua? Lâm tiên sinh, dược phẩm Sơn Bản chúng tôi sẵn lòng chi 50 tỷ để mua công thức của loại thuốc này. Anh thấy thế nào? 50 tỷ chỉ vì một công thức sao? Đây là thứ của Hoa Quốc chúng tôi không bán. Tuy nhiên, nếu là 50 tỷ, tôi có thể xem xét cấp cho nước Hoa các anh một quyền phân phối. Người Hoa Quốc tham lam. Các anh muốn tiền đến phát điên rồi sao? 50 tỷ chỉ bán cho chúng tôi một quyền phân phối. Anh coi dược phẩm Sơn Bản chúng tôi đều là lũ ngốc sao? Im đi. Vâng, có loại thuốc thần kỳ này, người dân trên toàn thế giới sẽ cần đến nó. Đến lúc đó, đừng nói là 50 tỷ, ngay cả 100 tỷ cũng có thể kiếm lại được. Vâng, đại vệ tiên sinh nói đúng. Tuy nhiên, nếu đại dưỡng Nhất Lang tiên sinh cảm thấy không phù hợp, vậy thì 60 tỷ đi. Cái gì? Anh đang ngồi yên mà tăng giá, quá đáng lắm rồi. 70 tỷ. Anh đang cướp trắng trợn. 80 tỷ. Tuyệt đối không được, ngu ngốc. Lâm tiên sinh, 80 tỷ thì 80 tỷ. Tên ngốc này từ bây giờ sẽ không còn là người của tập đoàn Sơn Bản chúng ta nữa. Đại vệ tiên sinh, xin hãy nhìn vào việc tôi đã làm việc cho dược phẩm Sơn Bản trong mấy chục năm qua. Đừng bỏ rơi tôi. Biến đi. Đồ ngu nhà anh. Chỉ vì một câu nói của anh mà dược phẩm Sơn Bản chúng ta phải tốn thêm 30 tỷ chi phí. Để tình anh có chút công lao. Nếu không thì không chỉ đơn giản là bị sa thải đâu. Anh đừng hòng thấy mặt trời ngày mai. Lâm tiên sinh, anh xem khi nào chúng ta sẽ bàn về hợp đồng phân phối. Chuyện nhỏ này anh cứ nói chuyện với cô Bạch là được rồi. Tôi chỉ phụ trách thu tiền và chế thuốc. Không được. Đại vệ tiên sinh là do tôi đưa đến. Dù là đàm phán hợp tác cũng phải ký hợp đồng với tôi. Cùng bác, chuyện anh muốn bán tập đoàn, tôi sẽ tìm thời gian tính sổ rõ ràng với anh. Bây giờ anh lập tức dẫn người nước Hoa này ra ngoài. Chúng tôi cần nói chuyện. Tập đoàn dưới sự điều hành của cô đã sắp phá sản rồi. Tôi muốn bán đi chính là cách tốt nhất. Hội đồng quản trị cũng sẽ không ai phản đối đâu nhỉ. Chúng ta đã hợp tác với Lâm tiên sinh. Có 2 loại thuốc này rồi. Anh nghĩ công ty chúng ta còn phá sản nữa không? Lâm tiên sinh, công trường xảy ra chuyện rồi. Cô Bạch, tôi còn có chút việc, phần còn lại giao cho cô xử lý. Lâm tổng, công trường xây dựng. Giám đốc Tôn, đã xảy ra chuyện gì vậy? Tại sao lại ngừng thi công? Tôn Khang Duyệt, Lâm tổng, mảnh đất này của chúng ta không phải là để xây dựng nhà máy mới sản xuất pin siêu cấp sao? Bọn người bán dầu đó sau khi biết tin này lại dám liên kết với nhau không bán xăng cho chúng ta nữa. Chuyện này khiến cho bây giờ các xe công trình ở công trường đều nằm im một chỗ. Vậy thì làm sao mà làm việc được chứ? Những người bán xăng, tại sao? Chẳng phải là vì pin siêu cấp của chúng ta sao? Một khi được cung cấp cho xe năng lượng mới thì xe chạy xăng dầu sẽ không bán được nữa. Xăng dầu của họ đương nhiên cũng sẽ không ai cần nữa. Cho nên bọn người này chính là cố tình gây sự, muốn chúng ta hoàn toàn không thể sản xuất được loại pin siêu cấp này. Lại dám dùng thủ đoạn đê hèn như vậy. Chỉ là cạnh tranh thương mại thôi mà sao lại là thủ đoạn đê hèn chứ? Rốt cuộc anh muốn làm gì? Ngài chính là Lâm tiên sinh phải không? Xin tự giới thiệu một chút. Tôi là hội trưởng hiệp hội liên minh dầu mỏ Đường Lương Tài. Vị này là hoàng tử của nước Hòa Sa, Đỗ Tu La tiên sinh. Hiệp hội dầu mỏ, hoàng tử nước Hòa Sa, Đỗ Tu La, hoàng tử nước Hòa Sa. Chính là các người không cho các trạm xăng bán xăng cho tôi. Đúng vậy, sau khi pin siêu cấp của ngài ra đời khiến việc kinh doanh của gia đình chúng tôi bị ảnh hưởng. Đường Lương Tài, hội trưởng hiệp hội liên minh dầu mỏ, làm cho tiền tiêu vặt của tôi cũng giảm đi mấy trăm triệu. Ngài nói xem phải làm sao? Lâm tiên sinh, tục ngữ có câu chặn đường làm ăn của người khác giống như lấy mạng ba mẹ người ta. Ngài giúp xe năng lượng mới phát triển, vậy chính là đối đầu với ngành công nghiệp dầu mỏ chúng tôi. Chúng tôi bất đắc dĩ mới phải dùng hạ sách này. Hay cho cái lý do bất đắc dĩ, nói cứ như các người là nạn nhân vậy.
Anh, các người đây là cạnh tranh không lành mạnh. Cạnh tranh không lành mạnh sao? Anh có bằng chứng gì không? Chúng tôi vừa hay đã điều tra ra mấy trạm xăng đó có vấn đề về chất lượng dầu. Chúng tôi cũng là vì đảm bảo chất lượng sản phẩm nên tạm ngừng bán thôi mà. Rốt cuộc anh muốn làm gì? Chẳng lẽ anh định dùng loại thủ đoạn thấp kém này để ngăn cản việc tôi xây nhà máy pin siêu cấp sao? Lâm tiên sinh quả là người thẳng thắn. Vậy tôi nói thẳng nhé, Hiệp hội Liên minh dầu mỏ của chúng tôi và Hoàng gia nước Hòa Sa muốn mua lại bằng sáng chế pin siêu cấp và quyền sản xuất của Lâm tiên sinh. Thì ra là thấy pin siêu cấp của tôi có thể kiếm tiền nên muốn đến chia phần. Tôi đã chọn hợp tác độc quyền với tập đoàn Cực Điểm rồi. Các vị có chuyện gì thì hãy nói chuyện với họ. Tập đoàn Cực Điểm, họ có tư cách gì mà hợp tác với chúng tôi? Tập đoàn Cực Điểm tuy là một doanh nghiệp lớn của Hoa Quốc chúng ta, nhưng trong mắt chúng tôi, họ vẫn chỉ là một đứa trẻ con. Họ không xứng đáng chia sẻ thị trường pin siêu cấp này với chúng tôi. Anh có ý gì? Ý của tôi là muốn ký lại thỏa thuận hợp tác độc quyền với Lâm tiên sinh. Còn tập đoàn Cực Điểm thì hãy cút sang một bên mà tránh nắng đi. Lâm tiên sinh, tập đoàn Cực Điểm chúng tôi rất coi trọng anh đấy. Tôi đã chọn hợp tác với tập đoàn Cực Điểm rồi. Nếu hợp tác với các vị nữa thì là tôi bội tín bội nghĩa. Các vị hãy từ bỏ ý định này đi. Người Hoa Quốc các anh chỉ thích bày vẽ những thứ danh nghĩa này. Trước đồng tiền làm gì có uy tín nào. Nếu cứ khăng khăng thì đó là chúng tôi chưa đưa đủ tiền mà thôi. Đỗ Tu La tiên sinh nói đúng đấy. Việc hợp tác kinh doanh sửa đổi lại thỏa thuận là rất bình thường. Nếu lợi ích đủ lớn thì bất kỳ thỏa thuận nào cũng đều có thể ký lại. Anh lo lắng về tiền phạt vi phạm hợp đồng phải không? Cái này anh cứ yên tâm. Tiền tiêu vặt của tôi rất nhiều. Khoản tiền phạt vi phạm hợp đồng này tôi sẽ chi trả. Hơn nữa tôi còn có thể đưa cho anh phí ký kết hợp đồng gấp 10 lần so với tập đoàn Cực Điểm. Thế nào? Lâm tiên sinh, anh hoàn toàn không biết pin siêu cấp có một thị trường lớn đến mức nào đâu. Một tập đoàn Cực Điểm nhỏ bé hoàn toàn không có khả năng nắm giữ một thị trường lớn đến vậy. Còn chúng tôi có thể đưa pin siêu cấp tiếp thị ra toàn thế giới. Sức mạnh của chúng tôi anh cũng đã thấy rồi đấy. Chỉ cần tôi nói một lời, các vị sẽ không thể khởi công. Vì vậy, hợp tác với chúng tôi mới là lựa chọn sáng suốt nhất của anh. Được. Quả không hổ danh là nhà tư bản. Thật là có quyền lực ngút trời. Anh quá khen rồi, anh xem. Nhưng điều tôi ghét nhất chính là nhà tư bản. Anh, là sao? Anh có ý gì? Tôi tuyệt đối sẽ không hợp tác với loại người đứng trên đầu nhân dân lao động mà bóc lột như các vị. Các vị chiếm dụng canh phân phối, chiếm đoạt 90% tài sản trên thế giới này. Bây giờ còn muốn nhúng tay vào pin siêu cấp của tôi sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Lâm tiên sinh, anh biết mình đang nói gì không? Tôi đương nhiên biết. Các vị bây giờ chẳng phải là đang nghĩ rằng Giang Sơn của mình sắp sụp đổ rồi nên vội vàng tìm thêm một cái bát tụ bảo có thể kiếm tiền sao? Trước đây, giá xăng dầu mà các vị kiểm soát đã ảnh hưởng đến danh tiếng của Hoa Quốc chúng tôi. Bây giờ còn muốn dùng pin siêu cấp của tôi để kiếm tiền từ Hoa Quốc sao? Tôi nói cho các vị biết, không thể nào. Nói hay lắm. Lâm tiên sinh, anh đừng có không biết điều. Năng lượng mới thực ra vẫn chưa phát triển lên được. Bây giờ vẫn là thời đại của ngành công nghiệp dầu mỏ chúng tôi. Nếu chọc giận tôi, công trường của các anh đừng hòng mua được một giọt nhiên liệu nào nữa. Ai mà thèm nhiên liệu của các người chứ? Tôi nói cho anh biết, nếu không có nhiên liệu, chúng tôi vẫn có thể khởi công. Tiến trình của năng lượng mới không phải là thứ mà các người có thể ngăn cản được. Không có nhiên liệu, xe công trình của anh chỉ là đồ trưng bày thôi, làm sao mà khởi công được chứ? Hoa Quốc các người chẳng phải tự xưng là kẻ cuồng xây dựng cơ sở hạ tầng sao? Có lẽ là dùng sảng để đào, dùng người để vác chứ gì. Vốn dĩ có một thứ tôi không muốn lấy ra, nhưng nếu đã như vậy thì tôi sẽ lấy nó ra sớm vậy. Kết thúc sự kiểm soát của các người đối với dầu mỏ trên thế giới. Anh xem kìa, bị kích động rồi. Bây giờ bắt đầu nói bậy nói bạ rồi. Tôi mới phát hiện ra người Hoa Quốc các anh thích khoác lác đến vậy. Nếu anh có thể kết thúc thời đại dầu mỏ, tôi sẽ lập tức quỳ xuống nhận anh làm ba. Không tin sao? Anh cứ đợi đấy.
Chào mừng đến với Trung tâm Thương mại Công nghệ. Xin hãy nói ra công nghệ mà quý khách cần. Tôi muốn một thứ có thể biến nước thành nhiên liệu đốt. Đã nhận. Tìm kiếm thành công. Viên nhiên liệu cô đặc. Giá đổi 1.000 điểm tài nguyên. Chất tổng hợp nhân tạo. Chỉ cần một viên thả vào nước có thể pha loãng thành 100 tấn. Nhiên liệu đốt chất lượng cao. Bị loại bỏ vào năm 3222. Chính là nó. Có nó rồi, ai còn đi mua nhiên liệu đốt nữa chứ? Thời đại dầu mỏ kiểm soát thế giới đã đến lúc kết thúc rồi. Viên nhiên liệu cô đặc. Viên nhiên liệu cô đặc sao? Cái này dùng để làm gì? Anh không phải là muốn dùng cái thứ này để kết thúc thời đại dầu mỏ đấy chứ? Giám đốc Tôn, hãy bỏ vào mỗi xe công trình một viên, rồi đổ đầy nước vào bình xăng. Đổ nước sao? Bình xăng sao có thể đổ nước được chứ? Hãy tin tôi, thứ này có thể biến nước thành nhiên liệu đốt. Tôi không nghe nhầm đấy chứ? Nước biến thành dầu mỏ. Sao anh không nói biến đá thành vàng luôn đi? Hội trưởng Đường, anh chắc chắn người chúng ta tìm không sai chứ? Người này đúng là một kẻ điên. Tôi có thể phát minh ra pin siêu cấp, tại sao lại không thể phát minh ra vật phẩm biến nước thành nhiên liệu đốt chứ? Anh có biết anh đang nói cái gì không? Nước có thể biến thành nhiên liệu đốt. Anh rốt cuộc có đi học không vậy? Đừng dùng sự ngu dốt của anh để suy đoán sự kỳ diệu của tôi được không? Được, tôi muốn xem thử anh làm thế nào để biến nước thành nhiên liệu đốt. Nếu không biến được, tôi sẽ cho cả thế giới đều biết anh, kẻ phát minh ra pin siêu cấp này, thực ra là một kẻ lừa đảo. Kẻ lừa đảo. Được rồi. Trời ơi, tôi đã thấy gì thế này? Được rồi, chuyện này không thể nào. Lâm Tổng, thành công rồi. Tất cả các xe công trình đều đã khởi động. Hội trưởng Đường, anh còn gì muốn nói không? Lâm Tổng, tôi sai rồi, xin anh tuyệt đối đừng để sản phẩm này ra mắt thị trường. Đúng vậy, tuyệt đối đừng ra mắt thị trường. Nếu không, ngành công nghiệp dầu mỏ của gia đình chúng tôi sẽ tiêu đời. Tiêu đời thì tiêu đời thôi. Các người đã sống sung sướng quá lâu, cũng nên kết thúc rồi. Lâm Tổng, anh nói đúng. Bọn người nước ngoài này ở Hoa Quốc của chúng ta đã kiếm được rất nhiều tiền rồi. Đã đến lúc để họ trả lại. Lâm Tổng, anh giao cái viên nhiên liệu cô đặc này cho Hiệp hội Liên minh dầu mỏ chúng tôi làm. Chắc chắn sẽ giúp anh tranh thủ kiếm được lợi nhuận lớn hơn. Hội trưởng Đường, anh dám phản bội chúng tôi? Trên thương trường làm gì có tình bạn vĩnh viễn, chỉ có lợi ích vĩnh viễn. Ngành công nghiệp dầu mỏ của các người tiêu đời rồi, tôi còn không mau chóng tìm lại một con đường mới sao? Đồ heo khốn kiếp nhà anh, buông tôi ra. Lâm Tổng, hai người này xử lý thế nào? Cứ để họ đánh nhau đi. Cái viên nhiên liệu cô đặc này cũng là hợp tác với tập đoàn Cực Điểm, bọn họ đừng hòng nghĩ đến. Được. Viện Khoa học Hoa Quốc, đến đây làm gì vậy? Tôi có một phát minh, tôi muốn báo cáo cho Viện Khoa học. Có phát minh sao? Trực tiếp đến cục sáng chế đi. Lưu Dương, Viện Khoa học chúng tôi đây không tiếp nhận những phát minh nhỏ nhặt của các người. Của tôi là phát minh lớn, có thể thay đổi cả thế giới đấy. Lại có một người nữa. Vậy xin hỏi, phát minh của anh là máy thời gian hay là động cơ vĩnh cửu? Hả? Cái gì mà hả? Thôi, vào đi. Đi theo tôi vào trong. Tôi thật sự đã phát minh ra động cơ vĩnh cửu. Anh cho tôi vào đi. Cứ tìm đại một nhà khoa học nào đó, 25 câu hỏi, không giải được một câu nào. Anh còn mặt mũi mà nói anh là nhà khoa học sao? Đừng vào làm phiền các nhà khoa học nữa. Đi đi. Nhìn gì mà nhìn? Đi thôi. Nếu cậu không trả lời được câu hỏi này thì cũng phải như hắn ta, từ đâu đến thì về đó. Ý gì? Ở đây có tổng cộng 25 câu hỏi. Cậu chỉ cần trả lời đúng 5 trong số đó là có thể vào trong. Nếu không thì từ đâu đến thì về đó. Người có thể giải được những câu hỏi này e rằng có thể đoạt giải Nobel đấy. Nếu cậu không trả lời được, có thể rời đi mà. Những nhà khoa học nghiệp dư như mấy người cứ thích cả ngày ở đây suy nghĩ về cái gì mà động cơ vĩnh cửu, rồi sau đó đến Viện Khoa học
để làm mọi người kinh ngạc. Nếu không trả lời được câu này thì đừng hòng vào trong. Được. Anh thật sự coi tôi là cái đám lừa đảo đó sao? Cậu còn chưa trả lời được câu hỏi này thì có gì khác biệt với họ chứ? Được. Không phải chỉ là làm bài tập thôi sao? Tôi làm cho anh xem là được chứ gì. Được thôi, vậy cậu làm đi. Tôi đợi cậu ở cửa nhé. Đúng rồi, tôi khuyên cậu đừng lên mạng tìm kiếm những câu hỏi này. Nếu không có chút kiến thức dự trữ thì tìm kiếm cũng chẳng có kết quả gì đâu. Sao mình lại quên mất cái này nhỉ? Chào mừng đến với Trung tâm Thương mại Công nghệ. Xin hãy nói ra công nghệ bạn cần. Tôi muốn một cái công cụ giúp nhanh chóng nắm vững kiến thức. Tốt nhất là còn có thể bí mật một chút. Đã nhận. Đang mở khóa. Máy tính siêu cấp dạng mũ. Giá đổi 5.000 điểm tài nguyên. Máy tính siêu cấp dạng mũ. Kết nối mạng thời gian thực, tự động tìm kiếm nội dung liên quan. Sau khi trích xuất nội dung tinh túy, thông qua sóng não, truyền vào não người dùng, nhằm đạt được mục đích học tập nhanh chóng. Có nó rồi, mẹ sẽ không còn phải lo lắng về việc học của bạn nữa. Vậy thì lấy cái này đi. Cũng không biết có hữu ích không. Dễ quá. Hóa ra những câu hỏi này đều đơn giản như vậy. Tôi cảm thấy bây giờ tôi thậm chí có thể phát minh ra một động cơ vĩnh cửu. Tôi viết xong rồi. Có thể vào trong được rồi chứ? Trả lời nhanh vậy sao? Viết bừa thế này thì không vào được đâu. Vận may tốt thật đấy. Lại còn đoán đúng hết. Nói đi, đến đây làm gì? Tôi đến đây là để báo cáo một phát minh. Kỹ thuật pin siêu cấp, có nghe nói chưa? Pin siêu cấp. Thứ này không phải Thịnh gia mới mang đến hôm qua sao? Vậy ý của cậu là pin siêu cấp là do cậu phát minh sao? Đúng vậy, chính là do tôi phát minh. Cậu đang đùa cái gì vậy? Rõ ràng đây là thứ mà Thịnh gia đã mất bao nhiêu năm mới phát minh ra. Chỉ một mình cậu mà còn có thể phát minh ra pin siêu cấp sao? Cái pin siêu cấp này chính là Thịnh gia đã cướp từ chỗ tôi. Hôm nay tôi đến đây chính là để chứng minh điều này. Cậu phát minh pin siêu cấp sao? Cút đi. Chỗ nào mát thì ở đó đi. Tôi đã nộp đơn xin cấp bằng sáng chế rồi. Tôi nhớ ra rồi. Hôm qua khi người Thịnh gia đến đã nhắc đến họ vừa mới phát minh pin siêu cấp đã bị người khác đánh cắp, dẫn đến bằng sáng chế của họ bị người khác đăng ký trước. Cuối cùng họ chỉ có thể dùng tên là pin siêu mạnh. Hóa ra kẻ đánh cắp pin siêu mạnh và đăng ký trước thành pin siêu cấp chính là cậu sao? Tôi không có, là họ nói bậy. Kỹ thuật này của tôi chính là do Thịnh gia cướp đi. Điểm này tập đoàn Cực Điểm có thể giúp tôi chứng minh. Tập đoàn Cực Điểm? Cậu đang nói đến cái tập đoàn mà 2 ngày nay cổ phiếu sắp rớt đến phá sản đó sao? Hóa ra họ cùng phe với cậu để đánh cắp kỹ thuật của Thịnh gia. Bây giờ đã bị Thịnh gia phong sát rồi. Sao anh lại không tin là họ đã cướp kỹ thuật của tôi chứ? Thịnh gia có thực lực thế nào? Cậu có thực lực thế nào? Họ có cần phải đánh cắp kỹ thuật của cậu không? Tôi thật không ngờ bàn tay của Thịnh gia lại có thể vươn xa đến vậy. Ngay cả Viện Khoa học Hoa Quốc cũng đã bị kiểm soát. Cậu đang nói linh tinh gì vậy? Viện Khoa học Hoa Quốc này là nơi có uy tín nhất trên toàn quốc. Sao có thể bị Thịnh gia kiểm soát được? Sao anh lại không tin đây là do tôi phát minh ra chứ? Tôi đã trả lời đúng hết các câu hỏi rồi. Câu hỏi này mỗi người trong viện nghiên cứu đều có thể trả lời được 100 điểm. Trả lời đúng thì có thể chứng minh được gì? Cậu có biết pin siêu cấp này, việc nghiên cứu và phát triển đằng sau nó cần bao nhiêu nhân lực, vật lực và tài lực không? Chỉ có một mình cậu thôi. Tôi dựa vào đâu mà tin cậu chứ? Giữa thanh thiên bạch nhật thế này, các cậu cãi nhau cái gì vậy? Điền viện trưởng, có một người điên đến đây. Điền học thức. Cậu ta cứ khăng khăng nói rằng pin siêu mạnh do Thịnh gia phát minh là do hắn phát minh ra. Lão Điền. Lão Điền gì chứ? Đây là viện trưởng Điền của chúng tôi. Viện trưởng Điền. Đây là bằng sáng chế phát minh của tôi, đã được đăng ký trước khi Thịnh gia đã đăng ký. Đồng chí trẻ, cậu biết tôi sao? Tôi quen biết. Lũ khỉ con của ông. Cái gì mà lộn xộn vậy? Tôi nói cho anh biết nhé, cái pin siêu cấp mạnh này Thịnh gia đã gửi đến hôm qua, cũng có bằng sáng chế.
Cụ thể là ai trong số các cậu phát minh ra Viện Khoa học Hoa Quốc chúng tôi không có tư cách để đưa ra kết luận. Cái này cậu cần tìm tòa án để giải quyết. Tôi biết. Cho nên hôm nay tôi đến đây không phải vì pin siêu cấp. Cậu không phải đến vì pin siêu cấp. Sao nào, cậu còn có phát minh khác sao? Đúng vậy, tôi có một phát minh còn tiên tiến hơn cả pin siêu cấp. Cậu có biết mình đang nói gì không? Pin siêu cấp này đã được coi là sản phẩm mang tính đột phá rồi. Ý cậu là cậu có phát minh tiên tiến hơn cả pin siêu cấp sao? Pin siêu cấp đã sớm bị loại bỏ rồi. Phát minh tôi mang đến hôm nay là công nghệ truyền tải điện không dây từ xa. Công nghệ truyền tải điện không dây đã có từ lâu rồi. Bây giờ điện thoại di động đều dùng công nghệ sạc không dây này. Viện trưởng Điền, thằng nhóc này chắc không phải là nghiên cứu phát minh đến mức bị ám ảnh rồi chứ? Cái mà tôi nói là công nghệ truyền tải điện không dây từ xa, không phải là những thứ nhỏ nhặt như sạc điện thoại mà các vị nói đâu, mà là công nghệ sạc không dây khoảng cách xa. Đồng chí trẻ, cậu có biết mình đang nói gì không? Công nghệ truyền tải không dây khoảng cách xa này chúng tôi đã nghiên cứu rất nhiều năm rồi, đến bây giờ vẫn chưa thể ứng dụng thực tế. Đúng vậy, công nghệ truyền tải điện không dây từ xa hiện tại đã miễn cưỡng đạt được, nhưng tổn hao điện năng ở giữa rất lớn. Nếu nói là phát minh thành công thì điện năng tổn hao ít nhất phải dưới 40%. 40% sao? Thế thì gọi gì là phát minh thành công chứ? Công nghệ truyền tải điện không dây từ xa mà tôi phát minh chỉ cần tiêu hao năng lượng 1%. Cậu đang đùa gì vậy? Cậu có biết 1% này có ý nghĩa gì không? Ở giai đoạn hiện tại, trong việc sạc truyền tải có dây, điện năng tổn hao đã đạt hơn 10% rồi. Cái 1% mà cậu nói đó gần như có thể coi là bằng không. Nếu thật sự là như vậy, thằng nhóc cậu có thể đi vào lịch sử loài người và được sánh ngang với Thơ La cùng những người khác. Cậu nghĩ cậu xứng sao? Nói đúng lắm. 1% là điều không thể. Chàng trai trẻ, cậu không phải là nhà khoa học, cậu không thể hiểu được con số này đại diện cho điều gì. Tôi không trách cậu, cậu cứ đi đi. Không phải, viện trưởng Điền, những gì tôi nói là thật. Nếu viện trưởng không tin, tôi sẽ trình diễn cho viện trưởng xem. Cái gọi là trình diễn của cậu chẳng qua chỉ là một trò lừa đảo được dàn dựng công phu mà thôi. Trong lĩnh vực khoa học nhân loại này, tuyệt đối không thể có tổn hao 1% như thế này được. Nếu muốn lừa đảo, hãy đi lừa những kẻ trọc phú. Doanh nhân, đừng đến trước cửa Viện Khoa học Hoa Quốc của chúng tôi mà múa rìu qua mắt thợ. Bảo vệ, đi nhanh đi. Viện trưởng Điền, xin ngài hãy tin tôi một lần, tôi thật sự đã mang đến công nghệ truyền tải điện không dây từ xa. Cậu nên đi đi. Viện trưởng Điền, Viện Khoa học của các vị ngay cả một chút tinh thần khám phá thực tế cũng không có sao? Cậu nói gì? Chẳng lẽ các vị vì danh tiếng của chính mình, một chút phát minh của người khác cũng không muốn thử sao? Vậy thì làm sao mới có thể vượt qua giới hạn? Làm sao mới có thể vì Hoa Quốc nghiên cứu và phát triển công nghệ mới? Viện trưởng Điền đừng giận, cậu ta ấy mà chẳng qua chỉ là muốn chọc tức ngài thôi, toàn nói linh tinh. Bảo vệ, tống hắn đi. Đi thôi. Khoan đã, nếu kỹ thuật của cậu có vấn đề, tôi sẽ đưa cậu vào cơ quan chấp pháp. Không vấn đề gì, đi theo tôi vào. Viện Khoa học Hoa Quốc. Đây vẫn là lần đầu tiên có nhà khoa học dân gian vào đây. Nghe nói anh ta đều trả lời đúng hết 25 câu hỏi thì có là gì đâu chứ. Đề bài lại không khó, nhưng nghe nói anh ta nói rằng mình có thể phát minh ra công nghệ truyền tải điện không dây từ xa. Viện trưởng mới cho anh ta vào, nhưng mà công nghệ truyền tải điện không dây từ xa, nếu cái này mà nghiên cứu ra được, chúng ta cũng coi như là đã chứng kiến lịch sử rồi. Đúng vậy. Tìm thấy chưa? Nếu không chứng minh được những lời mình nói thì sẽ phải vào tù vài ngày đấy. Không vấn đề gì, ngài cứ nhìn kỹ nhé. Viện trưởng Điền, ngài xem. Cái này là dây sạc của máy tính. Bên trong được tích hợp công nghệ truyền tải điện không dây từ xa. Cái này là đầu sạc. Bên trong cũng có một mô đun, chỉ cần cắm đầu sạc này vào ổ điện, máy tính dù đặt ở đâu cũng có thể sạc được. Được, cậu hãy trình diễn một chút đi. Viện trưởng Điền, ngài xem, dữ liệu hiển thị trên phần mềm có phải là giống với dữ liệu hiển thị trên đầu sạc không? Cái này thật sự là y hệt nhau. Mà tổn hao là không, không thể nào. Trên đời này không hề tồn tại sạc không dây không tổn hao. Làm sao có thể chứ? Khoa học là vô tận. Ngài không làm được, không có nghĩa là người khác không làm được.
Nào, cậu đưa đầu sạc của cậu cho tôi. Cậu cứ đợi đấy. Viện trưởng Điên, vậy máy tính đó vẫn đang sạc sao? Đúng vậy, vẫn đang sạc đấy. Cái này không thể nào. Tôi đã cắm đầu sạc vào phòng thí nghiệm cách ly, làm sao có thể vẫn truyền ra ngoài được chứ? Cậu ở trong phòng thí nghiệm cách ly. Theo lý mà nói bất kỳ tín hiệu nào cũng không thể truyền ra ngoài được. Cái truyền tải điện không dây này có thể xuyên qua phòng cách ly. Cậu chờ một chút, cậu xem dữ liệu này có giống với cái này không? Y hệt. Vẫn là tổn thất 0%. Đồng chí Lâm, công nghệ của đồng chí thật sự là quá xuất sắc. Phát minh này của đồng chí hoàn toàn có thể ghi vào sử sách đấy. Viện trưởng Điên, ngài đừng vội kích động. Lần này tôi đến đây thực ra là mang theo 2 phát minh. Phát minh thứ 2 chắc hẳn ngài sẽ thích hơn. Còn có phát minh nữa sao? Đồng chí mau nói xem là phát minh gì. Công nghệ phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát. Chắc hẳn ngài đã nghe nói qua rồi chứ. Phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát sao? Cậu có biết phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát nó đại diện cho điều gì không? Tôi biết công nghệ phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát. Chẳng phải là Viện Khoa học Hoa Quốc của các ngài mười mấy năm nay vẫn luôn muốn nghiên cứu thành công công nghệ đó sao? Không chỉ vậy, phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát này nó có nghĩa là nguồn năng lượng vô tận. Phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát này một khi nghiên cứu thành công, nó có nghĩa là rất nhiều công ty công nghệ của Hoa Quốc chúng ta có thể phát triển nhanh chóng. Nó có thể bước vào một thời đại phát triển vàng son. Không thể nào. Công nghệ sạc không dây này đồng chí có thể phát minh ra, tôi tin. Nhưng phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát này là dự án mà Viện Khoa học chúng tôi đã nghiên cứu nhiều năm. Ý của cậu là một mình cậu lại giỏi hơn toàn bộ nhà nghiên cứu như chúng tôi sao? Tôi không giỏi bằng các ngài đâu. Tôi chỉ là may mắn thôi. Nếu ngài không tin thì tự mình xem đi. Thiên tài. Sao có thể như vậy? Một mình cậu lại có ý tưởng này sao? Mau chóng chuẩn bị, xem xét tính khả thi của tài liệu này. Công nghệ này của cậu thật sự quá xuất sắc. Cậu ra giá đi. Dù cậu ra giá bao nhiêu, Viện Khoa học Hoa Quốc của chúng tôi cũng sẽ mua. Viện trưởng Điên, tôi biết công nghệ này quan trọng đến mức nào đối với đất nước Hoa Quốc, nhưng tôi không bán. Không bán sao? Cậu định bán cho những thế lực nước ngoài đó sao? Đây là phản quốc đấy. Tôi không bán thì là phản quốc sao? Đầu óc ngài có vấn đề sao? Đồng chí Lâm, cậu hãy suy nghĩ lại đi. Hoa Quốc rất cần công nghệ này. Tôi hiểu. Vì vậy tôi muốn đem công nghệ này hiến tặng cho Hoa Quốc. Tốt quá. Hoa Quốc nhất định sẽ cảm ơn cậu. Tuy nhiên, tôi có 2 điều kiện. Cậu nói đi. Chỉ cần chúng tôi có thể giúp được, nhất định sẽ giúp cậu. Lần này tôi mang đến 2 công nghệ. Công nghệ phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát, tôi sẵn lòng giao nộp cho nhà nước. Công nghệ truyền tải điện từ xa, tôi muốn Hoa Quốc giúp tôi cùng quảng bá. Thì ra đồng chí nhỏ này có kế hoạch như vậy, để Hoa Quốc xây dựng nhà máy điện phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát, sau đó dùng công nghệ truyền tải điện không dây của cậu kiếm được một khoản lớn. Đây chẳng phải là đôi bên cùng có lợi sao? Công nghệ truyền tải điện từ xa đó tôi có thể cùng nghiên cứu và phát triển với Hoa Quốc. Như vậy, ở mọi ngóc ngách của Hoa Quốc đều có thể sử dụng truyền tải điện không dây. Đối với người dân Hoa Quốc mà nói, đây cũng là một việc tốt. Không thành vấn đề, tôi có thể đồng ý với cậu. Ngoài ra, tôi còn một việc nữa. Muốn nhờ các vị giúp đỡ. Công nghệ pin siêu cấp của tôi đã bị Thịnh gia cướp mất rồi. 2 phát minh mà tôi mang đến hôm nay, muốn nhờ các vị đứng ra làm chủ giúp tôi. Tôi không muốn cuối cùng lại trở thành áo cưới cho người khác. Cậu nói Thịnh gia sao? Một lũ tiểu nhân hèn hạ. Tôi đã nói mà, bọn họ làm sao có thể nhanh như vậy mà phát minh ra được cái pin siêu cấp này. Hóa ra là cướp được. Chuyện này cậu cứ yên tâm. Có Viện Khoa học Hoa Quốc chúng tôi đứng ra bảo vệ cậu. Phát minh này của cậu không ai có thể lấy đi được. Nếu đã như vậy, tôi vừa hay có một kế hoạch, muốn bàn bạc với ngài một chút. Chủ tịch Từ, sao lại có vẻ mặt đau khổ vậy? Lâm tiên sinh, tôi không giấu gì anh. Kể từ khi tập đoàn mất quyền sản xuất pin siêu cấp, giá cổ phiếu cứ thế mà giảm không ngừng. Tôi đoán là sắp phá sản rồi. Tin tức về Viện Khoa học Hoa Quốc ông chưa xem sao? Pin siêu cấp đã bị loại bỏ rồi. Bây giờ là thời đại của truyền tải điện không dây. Tôi đã xem rồi, nên bây giờ tôi đang tìm hiểu lịch trình của Viện trưởng Điền ở Giang Thành. Hy vọng lần này có thể đàm phán hợp tác về mô đun truyền tải điện không dây. Tìm hiểu làm gì? Tôi biết ở đâu. 2 hôm nữa tôi đưa ông đi. Thật sao? Vậy thì tốt quá. Lâm tiên sinh, anh có chắc Viện trưởng Điền
sẽ đến đây không? Nơi này xa trung tâm thành phố, giao thông cũng thuận tiện, là một nơi tốt để xây dựng nhà máy điện hạt nhân. Nhưng chỉ dựa vào 2 điểm này, không thể xác nhận là ông ấy sẽ đến đây, đúng không? Ông cứ tin tôi đi. Ông không thấy họ cũng nhận được tin tức rồi sao? Từ Văn, Lâm Vũ, không ngờ các người cũng ở đây. Các người đến đông như vậy cũng là tìm viện trưởng Điền sao? Đương nhiên rồi, ai mà chẳng muốn từ viện trưởng Điền có được quyền sản xuất mô đun truyền tải điện không dây chứ. Từ Văn, tập đoàn Cực Điểm đã sắp phá sản rồi. Sao? Anh còn nghĩ đến việc đến đây chia phần sao? Lúc trước khi nhờ người làm việc thì gọi người ta là chủ tịch Từ, bây giờ không hợp tác nữa thì gọi thẳng tên Từ Văn. Các người đúng là hám lợi như mọi khi. Thì sao chứ? Cái pin siêu cấp mà cậu phát minh đã vô dụng rồi, tập đoàn Cực Điểm cũng sắp phá sản. Cậu thì vẫn là kẻ vô dụng thôi. Thế mà còn nghĩ đến việc tranh giành quyền sản xuất mô đun truyền tải điện với chúng tôi sao? Tôi nhớ ra một chuyện này. Cái biệt thự đó ở có thoải mái không? Khi nào thì trả lại cho tôi. Chiếc xe thể thao của tôi cũng không phải hạng người như cậu có thể lái được đâu, nên giao lại cho tôi rồi chứ. Một lũ hám lợi. Lẽ ra ngay từ đầu tôi không nên hợp tác với các người, còn dám nhắc đến hợp tác với tôi sao? Lúc trước tôi đã đặt của anh rất nhiều pin, kết quả khi giao hàng anh lại không sản xuất được. Nếu không phải năng lượng huy hoàng tiếp trợ, chúng tôi suýt chút nữa vì các người mà tổn thất nặng nề. Đồ vong ân bội nghĩa. Tập đoàn chúng tôi thành ra thế này chính là vì đã bồi thường tiền vốn cho các anh đó. Sao vậy? Chẳng lẽ chúng tôi còn phải cảm ơn anh sao? Anh còn tưởng mình là chủ tịch tập đoàn Cực Điểm cao cao tại thượng sao? Nói cho anh biết, bây giờ anh chẳng khác gì thằng nhóc bên cạnh anh cả, chỉ là đồ bỏ đi thôi. Giang Thành là địa bàn của chúng tôi, các anh cút đi. Muốn tôi cút sao? Vậy ai sẽ cùng viện trưởng Điền đi xác định vị trí nhà máy điện hạt nhân? Nhóc con, cậu đừng tưởng cậu phát minh ra một pin siêu cấp lỗi thời là cậu có thể cùng viện trưởng Điền ngang hàng rồi. Viện trưởng Điền xác định vị trí nhà máy điện hạt nhân liên quan quái gì đến cậu? Chẳng lẽ phản ứng tổng hợp hạt nhân cũng là do cậu phát minh sao? Tôi đã có thể phát minh ra pin siêu cấp, tại sao lại không thể phát minh ra phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát chứ? Nói khoác không biết ngượng. Đúng là người trẻ toàn nói bậy. Đúng vậy, phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát không phải là món đồ chơi nhỏ bé như cục pin của cậu đâu. Đó là dự án trọng điểm của Hoa Quốc. Ngoài Viện Nghiên cứu Khoa học Hoa Quốc, không ai có thể làm ra được. Cái đồ phế vật này đúng là mặt dày thật, chuyện gì cũng có thể nói bừa. Lâm tiên sinh, chúng ta đi thôi, đừng ở cùng với đám người khinh thường người khác này nữa. Các người muốn đi đâu? Lâm Vũ, sao chỗ nào cũng thấy cậu, cái đồ nhặt rác này? Cậu chính là cái người phát minh ra pin siêu cấp Lâm Vũ đó sao? Nhờ phúc của cậu đó, năng lượng huy hoàng chúng tôi đúng là kiếm được không ít tiền. Không cần cảm ơn đâu, bất kể ông kiếm được bao nhiêu, sau này cũng sẽ lộ hết. Cái đồ phế vật này, câm miệng lại cho tôi. Cho dù nhà chúng tôi không sản xuất pin siêu cấp thì cũng là một doanh nghiệp lớn ở Giang Thành. Còn cậu thì sao? Cậu là cái thá gì chứ? Tập đoàn Cực Điểm sắp phá sản rồi, cậu lại là đồ rác rưởi, không có gia thế, không có thực lực. Các người vẫn nên lo lắng cho bản thân mình trước đi. Pin siêu cấp đã bị loại bỏ, các người cũng sắp phá sản rồi. Phía sau chúng tôi là Thịnh Gia ở Kinh Thành, chính là Thịnh Gia ở Kinh Thành đó. Đừng coi năng lượng huy hoàng chúng tôi như những tập đoàn bình thường của các người. Có biết tại sao viện trưởng Điền lại đến Giang Thành để chọn địa điểm không? Đó là vì có Thịnh Gia đứng ra dàn xếp phía sau, tức là để chúng tôi có thể đạt được hợp tác với viện trưởng Điền. Thì ra là vậy. Chẳng trách trước đây năng lượng huy hoàng có thể đưa ra pin siêu cấp, thì ra phía sau là Thịnh Gia ở Kinh Thành. Chủ tịch Lý đúng là được Thịnh Gia trọng dụng. Gặp phải khủng hoảng như vậy, Thịnh Gia vậy mà vẫn có thể hết lòng ủng hộ tập đoàn năng lượng huy hoàng. Nói như vậy thì quyền sản xuất mô đun truyền tải điện này đã được định sẵn chính là của tập đoàn năng lượng huy hoàng rồi. Đúng vậy. Cho nên các người từ đâu đến thì về đó đi. Viện trưởng Điền chỉ hợp tác với chúng tôi thôi. Đúng là khoác lác không biết ngượng mồm. Viện trưởng Điền là do tôi mời đến, liên quan gì đến Thịnh Gia? Hỗn xược. Cậu là thân phận gì mà cũng xứng quen biết viện trưởng Điền? Đó là viện sĩ cấp quốc gia đấy, chỉ có Thịnh Gia ở Kinh Thành mới xứng được gặp. Tôi thấy cậu đừng ở đây mà nói năng bừa bãi nữa. Tôi nói năng bừa bãi sao? Sau khi viện trưởng Điền đến đây
tôi không biết ông sẽ đối phó thế nào. Vậy sao? Nếu viện trưởng Điền thật sự là do cậu mời đến, thì bây giờ tôi sẽ quỳ xuống, gọi cậu là ba. Thôi được rồi, với cái đức hạnh của ba anh thế này, tôi không làm đâu. Cái thằng nhãi mồm mép tép nhảy, cậu có tin ta lấy mạng cậu không? Chủ tịch Lý, đừng chấp nhặt với một tên rác rưởi nhỏ bé. Chúng ta đến đây để tìm viện trưởng Điền thảo luận hợp tác, đừng vì chuyện này mà ảnh hưởng đến tâm trạng chứ. Đúng vậy, Chủ tịch Lý, nếu quyền sản xuất đã được định sẵn là của ông rồi, vậy thì hãy để đám lão bằng hữu chúng tôi cũng được ké chút lợi lộc, được thôi. Nhưng chỉ giới hạn cho các doanh nghiệp bản địa ở Giang Thành. Còn các tập đoàn từ bên ngoài thì đừng nghĩ đến việc chia chác bánh nữa. Đương nhiên là phải như vậy. Viện trưởng Điền có thể ở đây xây dựng nhà máy điện hạt nhân, đó là cơ hội để Giang Thành của chúng ta phát triển vượt bậc. Phúc lợi như thế này làm sao có thể nhường cho người ngoài được. Nghe rõ chưa? Ở đây không hoan nghênh các người. Còn không mau cút đi. Đúng vậy, cút đi. Viện trưởng Điền còn chưa bày tỏ thái độ. Ông dựa vào đâu mà cho rằng sẽ giao quyền sản xuất cho các người? Trẻ con chơi trò gia đình sao? Dựa vào cái gì hả? Chính là dựa vào phía sau Chủ tịch Lý có thế gia ở kinh thành chống lưng. Đúng vậy, quyền thế của Thịnh gia không phải là thứ mà một kẻ tiểu nhân như cậu có thể hiểu được. Chỉ cần Thịnh gia lên tiếng, ngay cả viện trưởng Điền cũng phải nể mặt Thịnh gia, phải không, Chủ tịch Lý? Đương nhiên rồi. Quyền lực của Thịnh gia từ khi nào mà lớn đến vậy? Ngay cả Viện Khoa học Hoa Quốc cũng có thể chỉ huy sao? Tôi đã nói rồi, cái đồ phế vật như cậu chính là không có kiến thức. Thịnh gia chính là bầu trời của Hoa Quốc. Họ nói giao quyền sản xuất cho ai thì sẽ giao cho người đó, không ai được phép có ý kiến gì. Thịnh gia lợi hại đến vậy, sao tôi lại không biết nhỉ? Quyền sản xuất, Thịnh gia nói giao cho ai thì giao cho người đó. Chẳng lẽ Hoa Quốc muốn đổi tên thành họ Thịnh sao? Không, viện trưởng Điền, tôi chỉ muốn dọa dẫm cái đồ phế vật này một chút thôi. Cậu không biết họa từ miệng mà ra sao? Triệu Hoa An, thành chủ Triệu, các doanh nhân của Giang Thành các người đều nói năng không kiêng nể như vậy sao? Không đâu, các doanh nhân của Giang Thành chúng tôi đều khiêm tốn, lễ phép. Họ chỉ là số rất ít, không thể đại diện cho các doanh nghiệp Giang Thành chúng tôi. Viện trưởng Điền, thật sự xin lỗi. Tất cả là do tôi quản giáo không nghiêm. Ngày thường, tập đoàn năng lượng Huy Hoàng chúng tôi có nhiều giao thiệp với Thịnh gia, cho nên con trai tôi đã không kìm được nói vài lời tốt đẹp cho Thịnh gia, giúp Thịnh gia nói chuyện sao. Tôi thấy ông đúng là cáo mượn oai hùng đấy. Đồ phế vật nhà cậu, câm miệng cho tôi. Ở đây có phần cho cậu nói sao? Cậu câm miệng cho tôi. Sao lại nói chuyện với Lâm tiên sinh như vậy? Thành chủ Triệu, ông không cần bảo vệ thằng nhóc này. Bây giờ tin siêu cấp đã vô dụng rồi. Thằng nhóc này vẫn chỉ là cái tên nhặt ve chai thôi. Đúng vậy, hắn còn nói viện trưởng Điền là do hắn mời đến, không phải là đang nói khoác sao? Đúng vậy, viện trưởng Điền là nể mặt Thịnh gia mà đến Giang Thành chúng ta để các doanh nghiệp địa phương chúng ta có một cơ hội cất cánh. Không ngờ hai cái đồ phế vật này lại nhân cơ hội muốn chiếm chút lợi lộc. Đúng là kẻ si nói mộng. Thành chủ Triệu, đây chính là doanh nhân khiêm tốn, lễ phép mà anh nói đó sao? Chuyện này Lâm Vũ nói không sai, tôi chính là đặc biệt đến Giang Thành để gặp cậu ấy. Không thể nào, ngài có thân phận cao quý, làm sao có thể quen biết cái đồ phế vật này chứ? Đúng vậy, viện trưởng Điền, hắn chỉ là một kẻ nhặt ve chai, làm sao đáng để ngài đích thân chạy một chuyến chứ? Một lũ mắt cẩu nhìn người thấp kém. Nếp sống của Hoa Quốc chính là bị các người làm bại hoại. Viện trưởng Điền, ngài đừng tức giận. Ngài không phải đến đây để xác định vị trí nhà máy điện hạt nhân sao? Sao lại biến thành gặp mặt thằng nhóc này rồi? Xác định vị trí nhà máy điện hạt nhân có mâu thuẫn với việc gặp mặt sao? Tại sao chúng tôi không thể cùng nhau xác định vị trí nhà máy điện hạt nhân? Nói bậy, vị trí nhà máy điện hạt nhân còn quan trọng hơn cả hợp đồng. Một kẻ thấp kém như cậu, cậu có quyền gì mà quyết định? Chỉ dựa vào việc Lâm tiên sinh là người phát minh ra công nghệ truyền tải điện từ xa và công nghệ phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát, không thể nào. Hai công nghệ này chỉ có Viện Khoa học Hoa Quốc mới có thể phát minh ra được. Liên quan gì đến một kẻ nhặt rác như hắn chứ? Thiển cận, đồng chí Tiểu Lâm đã mang đến hai công nghệ đủ để thay đổi thế giới này. Không những không dùng để mưu lợi riêng, mà ngược lại còn giao nộp cho quốc gia, nộp cho Viện Khoa học, mang lại lợi ích cho nhân dân chúng ta. Tinh thần không vụ lợi này bị những kẻ hám lợi như các người nghi ngờ. Các người đúng là nỗi nhục của Hoa Quốc chúng ta. Lâm tiên sinh, lời viện trưởng Điền nói là thật sao? Đương nhiên rồi. Nếu không thì viện trưởng Điền tại sao lại chọn địa điểm ở Giang Thành? Vậy mô đun sạc không dây đó
Đương nhiên là chúng ta tự sản xuất rồi. Lâm tiên sinh, chủ tịch Từ, chiêu khích tướng của tôi đã có hiệu quả rồi. Quả nhiên là các người. Chúng ta cùng nhau phát triển lớn mạnh nhé. Lâm tiên sinh, ngàn sai vạn sai đều là lỗi của tôi. Có thể cho tôi một cơ hội để sửa đổi lỗi lầm không? Chủ tịch Từ, nể tình chúng ta trước đây hợp tác tốt đẹp, chúng ta vẫn nên tiếp tục ký hợp đồng đi. Làm ơn đi mà. Ba, chúng ta có nên đi cầu xin chủ tịch Từ không? Cầu xin cái gì chứ? Họ mà cho chúng ta mới lạ đấy. Về thôi, chúng ta sẽ nghĩ cách khác. Lâm tiên sinh, đây đều là các doanh nghiệp hàng đầu của Giang Thành. Cậu muốn quảng bá công nghệ sạc không dây thì hãy cho họ một cơ hội đi. Cơ hội? Tôi đã cho họ rồi. Đúng vậy, trong bữa tiệc lần trước họ đã sỉ nhục Lâm tiên sinh như vậy. Chúng tôi không phải vẫn cho hắn một cơ hội sao? Kết quả thì sao? Nuôi một lũ sói mắt trắng. Đây là lúc tôi sa cơ lỡ vận mới nhìn rõ bộ mặt thật của họ. Nhưng nếu không hợp tác với họ, việc quảng bá công nghệ sẽ rất chậm đấy. Chẳng phải chỉ là vài doanh nghiệp thôi sao? Chỉ cần tôi muốn hợp tác, không quá 1 năm, tôi sẽ bồi dưỡng ra một nhóm các doanh nghiệp mạnh hơn họ. Đúng vậy, những tập đoàn làm bại hoại nếp sống này, cứ để chúng phá sản đi. Tiểu Lâm, chúng ta đi thôi. Nhà của Lâm Vũ. Anh Tiểu Vũ, anh xem anh kìa, mấy ngày nay chạy khắp nơi với viện trưởng Điền. Anh mệt đến gầy cả người rồi. Không sao, chỉ cần vị trí nhà máy điện hạt nhân được xác định, khu vực Giang Thành của chúng ta có thể sẽ trở thành một khu vực quan trọng của miền Nam Hoa Quốc. Đến lúc đó, kinh tế ở đây của chúng ta có thể sẽ tăng gấp 10 lần. Em thật sự không ngờ, có một ngày, anh lại có thể cùng với những nhân vật lớn cùng nhau quyết định vận mệnh của thành phố này. Anh làm tất cả những điều này không phải là vì em sao? Chỉ là bây giờ anh đã phát đạt rồi, thời gian ở bên em lại càng ngày càng ít đi. Không sao đâu, đàn ông ở bên ngoài phấn đấu sự nghiệp, em đều hiểu mà. Anh cứ yên tâm, em sẽ ở nhà, ngoan ngoãn chờ anh về. Có được người vợ như vậy, chồng còn mong gì hơn. Y nhiên, nhân lúc bây giờ anh đang vui, hay là chúng ta Mày chính là Lâm Vũ. Đại ca, mày là Lâm Vũ sao? Anh Hổ, các người là ai? Xâm nhập gia cư bất hợp pháp là phạm pháp đấy. Ở Giang Thành, tao chính là luật pháp. Cho mày một cơ hội, mau giao cái công nghệ không dây tầm xa kia. Không dây tầm xa? Cái gì ấy nhỉ? Công nghệ truyền tải điện không dây từ xa. Đại ca, đúng rồi, chính là cái tên này. Mau giao công nghệ này ra đây, tao sẽ chỉ phế 2 chân mày thôi. Nếu không, tao sẽ khiến mày mất không có chỗ chôn. Ai sai các người đến? Đại ca chúng tao bảo mày giao thì mày giao đi. Nói nhảm gì thế? Tin tao đấm một phát cho mày bất tỉnh luôn không? Người đã sai các người đến, đã cho các người bao nhiêu tiền? Tôi sẽ trả gấp 10 lần. Các người hãy rời khỏi đây ngay. Gấp 10 lần sao? Mày hào phóng thật đấy. Tiếc là chỉ cần lấy mạng mày thì tất cả tiền của mày sẽ là của tao. Tao không muốn nói nhảm với mày nữa. Mau giao công nghệ ra đây. Công nghệ này liên quan đến những vấn đề lớn, bọn xã hội đen như các người không thể nhúng tay vào được. Thế này đi, tôi sẽ cho các người 100 triệu. Các người mau rời khỏi đây. Đậu phộng, dám coi thường tao sao? Xông lên, bắt lấy hắn. Không sao. Cái thằng công tử bột như mày mà còn muốn động thủ với bọn tao sao? Anh muốn làm gì? Anh buông anh ấy ra. Không ngờ người phụ nữ của thằng nhóc này lại xinh đẹp đến thế. Dừng tay. Anh Tiểu Vũ, anh buông ra. Tao đang làm việc. Mày ở đây lại nhảy cái gì thế? Chẳng phải chỉ là một người phụ nữ thôi sao? Đợi tao chơi chán rồi, lát nữa sẽ đưa xuống cho mày thôi.
Đại ca, người phụ nữ này đúng là cực phẩm. Đại ca chơi xong rồi, cho bọn em chơi với nhé. Không thành vấn đề. Không ngờ tối nay lại có thu hoạch lớn đến vậy. Anh buông tôi ra, tôi đưa cho các người. Tôi sẽ đưa cho các người công nghệ truyền tải điện không dây. Tôi đưa cho các người. Sớm biết điều như vậy chẳng phải tốt hơn sao? Mày canh chừng hắn đi lấy. Vâng, đại ca. Nhanh lên. Nhanh đi. Đợi anh sẽ quay lại cứu em ngay. Nói nhảm gì thế? Mau đi lấy đi. Mở cửa. Thằng nhóc kia, mau ra đây. Lát nữa mày ra đây, tao sẽ cho mày biết tay. Đại ca, thằng nhóc đó trốn trong phòng, không chịu ra nữa. Cái thằng đàn ông của mày vô dụng quá đi mất. Cứ thế mà bỏ rơi mày sao? Tìm đàn ông phải tìm loại như tao đây này. Anh nói bậy. Anh Tiểu Vũ tuyệt đối sẽ không bỏ rơi tôi đâu. Anh ấy đi báo cảnh sát rồi. Lát nữa cảnh sát sẽ đến. Các người còn không mau thả tôi ra. Báo cảnh sát. Tín hiệu ở khu vực này của các người đã bị chúng tôi chặn hết rồi. Hắn ta báo cảnh sát kiểu gì? Nói với thằng nhóc đó, trong vòng 5 giây, nếu còn không chịu ra, tao sẽ ngay trước mặt hắn làm nhục người phụ nữ của hắn. Vâng, đại ca. Làm sao đây? Sao tôi lại quên mất chuyện này chứ? Chào mừng quý khách đến với Trung tâm Thương mại Công nghệ. Xin hãy nói ra công nghệ quý khách cần. Tôi muốn một thứ có thể trở nên mạnh mẽ vô song, một thứ có thể đánh 10 người. Nhanh lên, đã nhận, tìm kiếm thành công. Bộ trang phục chiến đấu màu vàng, giá đổi 1.000 điểm tài nguyên. Sao mà chậm thế? Chính là cái này, nhanh lên. Đổi, kéo dài 8 giờ. Đáng tin cậy. Buông Y Nhiên ra, nếu không mất mạng. Giả thân giả quỷ, lấy mạng hắn cho tao. Lên. Xin tha mạng, anh hùng, mấy đứa phế vật. Thằng nhóc, đánh nhau không phải chỉ dựa vào thân thể cường tráng đâu. Vậy anh có thể thử xem sao? Được thôi. Khỉ con. Anh Tiểu Vũ. Người anh em, con dao này chất lượng kém quá. Đại ca ơi, đại ca, em sai rồi. Xin hãy tha cho em. Cút, đi thôi. Anh Tiểu Vũ, anh không sao chứ? Y Nhiên, cơ thể của anh vẫn còn vài giờ thời kỳ bùng phát. Đừng lãng phí. Vậy anh nhẹ thôi. Alo, Lâm tiên sinh, việc thu hồi đất tại vị trí nhà máy điện hạt nhân gặp một chút vấn đề. Xin hỏi ngài có tiện qua xem một chút không? Tôi đến ngay đây. Điện thoại của ai vậy? Anh ra ngoài một lát nhé. Em ở nhà nghỉ ngơi cho tốt.
Hôm nay em không có việc gì, em đi cùng anh nhé. Được, chúng ta cùng đi. Đi thôi. Nhưng trước khi đi, em còn muốn... Không thành vấn đề. Ông Vu, nhà tổ của nhà họ Vu, tiền bồi thường giải tỏa lần này có rất nhiều, ông xem qua đi. Vu Hướng Dương. Tôi không xem. Đây là nhà thờ tổ của gia đình chúng tôi, cho bao nhiêu tiền cũng không thể phá rỡ. Ông Vu, đi đi. Việc xây dựng nhà máy điện hạt nhân lần này đối với Giang Thành của chúng ta là một cơ hội quan trọng. Một khi nhà máy điện hạt nhân được xây dựng xong thì Giang Thành của chúng ta sẽ trở thành một trong những thành phố lớn hàng đầu của miền Nam Hoa Quốc. Ông phải xem xét đại cục chứ. Tôi không quan tâm đại cục gì cả. Các người muốn xây ở đâu thì xây, chỉ cần không xây trên đất nhà tôi là được. Ông xem ông kìa, sao ông không nghe lời khuyên vậy? Ông xem này, Triệu thành chủ, Lâm Vũ, hiện tại tình hình thế nào? Việc giải tỏa khu này vẫn luôn khá thuận lợi. Ai mà biết lại gặp phải một hộ dân cứng đầu, nhất quyết không chịu dọn đi. Tôi đi hỏi thử. Ông ơi, đừng lại đây. Tôi là... Đi, tôi không cần biết cậu là ai. Ông ơi, ông đừng kích động. Chúng ta có gì thì nói chuyện đàng hoàng, không có bất kỳ điều kiện nào. Tôi không thiếu gì cả. Mau đi đi, nếu không thì đừng trách tôi. Ông có điều kiện gì, ông cứ việc nêu ra. Nếu chúng tôi có thể đáp ứng được, tuyệt đối không chần chừ. Không có điều kiện. Tôi không thiếu gì cả. Đi đi, không đi tôi đánh người đấy. Ông ơi, ông đừng kích động mà, ông đừng vội. Tôi đi là được chứ gì. Không biết ông cụ này đang nghĩ gì trong lòng. Cứ nhất quyết không chịu giao tiếp, cứ nhất quyết không chịu dọn đi. Chúng ta lại không thể cưỡng chế phá rỡ. Cậu nói xem. Anh Tiểu Vũ, hay là để em đi thử? Không được. Ông cụ nóng tính như vậy, lỡ đâu làm em bị thương thì sao? Không sao đâu mà. Em là con gái, dễ nói chuyện hơn mấy anh. Em đi thử xem sao. Nếu không được thì em quay lại. Được rồi. Em cẩn thận đấy. Cô, bạn trai tôi giỏi lắm đấy. Anh ấy có thể giúp ông tìm cách. Ông Vu, ông cứ yên tâm đi. Sao em nói chuyện với ông ấy lâu vậy? Em cuối cùng cũng biết tại sao ông Vu không muốn dọn nhà rồi. Cô Diệp quả nhiên lợi hại. Cô mau nói xem, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Ông Vu này không muốn dọn nhà chính là để đợi con trai của ông ấy. Đợi con trai ông ấy sao? Khi con trai ông ấy 7 tuổi, ở ngay trước cửa nhà bị bọn buôn người bắt cóc mất rồi. Ông Vu này vẫn luôn nhớ thương con của ông ấy. Ông ấy tin chắc rằng con của ông ấy chắc chắn vẫn còn nhớ hình dáng ngôi nhà, và một ngày nào đó sẽ quay về tìm ông ấy. Vì vậy, ông ấy mới không muốn chuyển nhà. Đây cũng là tâm nguyện cuối cùng của vợ ông ấy trước khi qua đời. Thì ra là vậy. Không ngờ ông Vu lại có một quá khứ đau buồn như vậy. Cái này phiền phức rồi. Nút thắt trong lòng ông Vu nếu không gỡ được, ông ấy chắc chắn sẽ không chuyển đi đâu. Bao nhiêu năm rồi, con trai ông ấy vẫn không có tin tức gì sao? Thời đại đó thông tin bị bế tắc, muốn tìm lại con quá khó. Anh Tiểu Vũ, anh thông minh như vậy, anh có cách nào giúp ông Vu tìm lại con không? Có lẽ thật sự có thể. Không, cậu có thể sao? Tôi không phải là nhà phát minh sao? Phát minh một thiết bị có thể tìm kiếm người thân chắc không phải là vấn đề. Không, nhà phát minh là một nghề lợi hại như vậy sao? Mấy người đợi tôi một chút.
Chào mừng đến với trung tâm mua sắm công nghệ. Xin hãy nói ra công nghệ bạn cần. Tôi muốn một thiết bị có thể tìm kiếm. Trẻ mồ côi bị thất lạc. Đã nhận. Tìm kiếm thành công. La bàn tìm người thân. Giá đổi 2.000 điểm tài nguyên. Trong đĩa quét, đặt mẫu xét nghiệm huyết thống người vào. Có thể tìm kiếm trong phạm vi 1.000 km. Huyết thanh của người cung cấp mẫu gen. Độ tương đồng gen càng cao, độ sáng hiển thị càng lớn. Tiểu Diệp, tôi đã nói với cháu rồi, tôi không thể chuyển đi đâu. Ông Vu, cháu có một tin tốt muốn báo cho ông. Con trai của ông, chúng cháu có thể giúp ông tìm thấy. Thật sao? Vô ích thôi. Cục thi hành pháp luật cũng đã tìm rồi, bao nhiêu năm nay, không có chút dấu vết nào. Cháu đã nói với ông rồi mà. Bạn trai cháu rất giỏi. Anh ấy đã phát minh ra một thiết bị có thể tìm thấy người thân. Chỉ cần ông đồng ý cung cấp tóc, dù con của ông ở đâu, chúng cháu đều có thể giúp ông tìm thấy. Cái thiết bị này có thể quét trong phạm vi 1.000 km người thân của ông. Nếu không tìm thấy, chúng cháu sẽ chạy thêm vài nơi, sớm muộn gì cũng tìm được. Cháu không được lừa ông già này đâu nhé. Ông thử xem thì biết ngay thôi. Nào. Cái chấm đỏ này chính là vị trí người thân của ông. Thật sự là vậy. Chấm đỏ này là nhà của anh họ tôi. Ông Vu, ông xem cái điểm sáng nhất này, có phải là nhà của người thân nào của ông không? Cái sáng nhất này là Tô Thành bên cạnh. Nhà tôi không có người thân ở đó. Vậy thì đúng rồi. Con trai của ông chắc là ở Tô Thành. Ngay ở Tô Thành, gần như vậy sao? Tối đen như mực thế này mà lại gần đến thế. Chúng ta bây giờ xuất phát, đi tìm con trai cho ông thôi. Đi thôi. Được, đi thôi. Phòng riêng trong khách sạn. 3. Đây là một pho tượng kỳ lân ngọc cực phẩm mà con đã thỉnh về cho ba. Bành Phúc, con trai của Vu Hướng Dương. Chúc ba phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Bành Soái, ba nuôi của Bành Phúc. Tốt lắm. Đúng là biết ba thích gì mà. Nào. Mục Nhược Mai, mẹ nuôi của Bành Phúc. Ông xã, pho tượng kỳ lân ngọc này là Tiểu Phúc nhà mình đã bỏ ra 5 triệu. Thỉnh từ Đại Linh tự về đấy. 5 triệu. Thiếu gia Bành đây thật có lòng hiếu thảo. Đúng vậy, không chỉ hiếu thảo mà còn tài giỏi nữa. Sau khi bác cả giao tập đoàn Bành Thị cho cậu ấy, giờ giá trị thị trường đã tăng gấp đôi rồi đấy. Bành tổng, bên ngoài có 3 người đến tìm thiếu gia Bành. Tìm tôi. Dẫn họ vào đây xem sao, mời vào. Họ là bạn của con sao? Tiểu Tuyền, con trai, ta đã tìm con hơn 20 năm, cuối cùng cũng tìm được con rồi. Lão già từ đâu ra vậy? Nó là con trai của ta. Ông đang ở đây la hét vớ vẩn gì vậy? Buông tay ra. Lão già, tôi không phải là con trai của ông. Ông nhận nhầm người rồi. Con là con trai của ta. Con tên là Vu Tiểu Tuyền. Lão già điên này đang nói vớ vẩn gì vậy? Nếu muốn tìm con trai, ông hãy đến đồn cảnh sát. Đến chỗ chúng tôi làm loạn gì vậy? Ta không nói vớ vẩn. Nó chính là con trai của ta. Ta vừa nhìn đã nhận ra rồi. Tiểu Tuyền, ta đã tìm con hơn 20 năm rồi. Lão già, tôi đã nói tôi không phải con trai của ông mà. Ông nhận nhầm người rồi. Phục vụ, hôm nay là tiệc mừng thọ của ba tôi. Sao cô lại để cái lão điên này vào đây? Chúng tôi đến đây để tìm người thân. Cậu đã mất tích hơn 20 năm rồi. Ông Vu vẫn luôn tìm cậu. Đúng vậy, la bàn tìm thân nhân hiển thị. Con trai của ông Vu đang ở ngay trong phòng riêng này. Ông ấy vừa bước vào, nhìn một cái đã nhận ra anh rồi. Nói bậy. Tiểu Phúc là con trai ruột của tôi. Làm sao có thể là người bị bắt cóc chứ? Rốt cuộc các người từ đâu đến vậy? Có tin tôi báo cảnh sát bắt các người không? Các người nhìn xem lão già này mặc đồ rách dưới tả tơi thế kia, có lẽ là có vấn đề về thần kinh. Tôi thấy chưa chắc. Lão già này tinh danh lắm. Biết Tiểu Phúc bây giờ đang quản lý tập đoàn Bành Thị,
nên đến giả vờ nhận người thân để lừa tiền đấy. Kiểu lừa đảo này trên TV đã đưa tin rồi. Các người nói bậy. Ta chỉ đến để tìm con trai của ta thôi. Ông nói tôi là con trai của ông, có bằng chứng không? Tiểu Tuyền, đây là món đồ chơi yêu thích nhất của con lúc con còn nhỏ. Con gần như không bao giờ rời tay khỏi nó. Ta vẫn luôn mang nó theo bên mình. Con còn nhớ không? Một khúc gỗ mục nát, tôi không hề biết nó. Ông nhận nhầm người rồi. Nghe rõ chưa? Con trai tôi hoàn toàn không quen biết những thứ này của ông. Đồ ăn mày đáng ghét. Đây không phải chỗ để ông gây rối. Cút ngay đi. Tiểu Tuyền, trên eo con có nốt ruồi đen. Chuyện này không thể sai được. Trên eo tôi có một nốt ruồi đen. Tôi làm gì có nốt ruồi đen nào? Trên eo tôi chưa từng có nốt ruồi đen nào cả. Chuyện này không thể nào. Chuyện này đã nói không phải con trai ông rồi mà. Trước khi tôi nổi giận. Cút ngay đi. Khoan đã. Nhìn cái gì mà nhìn? Không có là không có. Các người còn không mau cút đi. Ai nói không có? Các người nhìn xem. Chỗ này có một dấu vết rất mờ nhạt. Đây là vết tích để lại sau khi tẩy nốt ruồi. Tôi hỏi anh, có phải toàn thân anh không có một nốt ruồi đen nào, nhưng có một số chỗ màu da rất nhạt? Sao anh biết? Rất đơn giản. Người bình thường ít nhiều gì trên người cũng sẽ có vài nốt ruồi đen. Mà anh thì không có. Chỉ có thể chứng tỏ rằng khi họ bế anh về, họ sợ anh bị ba mẹ ruột nhận ra. Lợi dụng lúc anh còn nhỏ đã tẩy nốt ruồi đen của anh đi rồi. Toàn nói bậy bạ. Cậu mà còn nói lung tung nữa, tin hay không tôi sẽ kiện cậu tội phỉ báng. Lão điên dẫn theo thằng điên đến gây rối phải không? Nói cho các người biết, chồng tôi là chủ tịch tập đoàn Bành Thị đấy. Cả giới hắc đạo lẫn bạch đạo đều phải nể. Còn dám nói lung tung nữa, tin hay không tôi sẽ khiến các người không thấy được mặt trời ngày mai. Tập đoàn Bành Thị, một doanh nghiệp hạng 2 mà cũng dám lớn tiếng trước mặt tôi sao? Thật là khẩu khí lớn quá nhỉ. Tập đoàn Bành Thị là một trong 50 doanh nghiệp lớn hàng đầu Tô Thành đấy. Anh lại là cái thá gì mà ở đây chỉ trỏ? Nhìn cách ăn mặc của họ kia, chắc là đồ nhà quê, từ cái xó núi nào ra chưa từng trải đời. Thật là đáng sợ. Một lũ ếch ngồi đáy giếng. Tôi đến đây để cùng ông Vu tìm con trai. Lười tranh cãi với các người. Những gì anh nói cũng chỉ là suy đoán của anh thôi. Nói cho cùng, chẳng phải vẫn không có bằng chứng sao? Tiểu Tuyền, con nghĩ mà xem. Trước đây ba luôn đưa con đến cây to trước cửa nhà để đu xích đu, còn mua kẹo cho con ăn nữa. Con luôn thích ngồi trên xe đạp của ba để hát. Những chuyện này con còn nhớ không? Ông nhận nhầm người rồi. Những điều ông nói tôi không có chút ấn tượng nào cả. Đúng vậy. Lúc anh ấy bị bắt cóc còn quá nhỏ, chưa có ký ức. Nếu không, hãy để họ làm xét nghiệm huyết thống đi. Không được. Con trai tôi thân phận cao quý. Nếu là loại thấp kém nào cũng đều đến nhận người thân, đều phải làm xét nghiệm huyết thống. Thế thì nó sẽ mất mặt lắm. Đúng vậy. Không phải là kẻ nghèo hèn nào đều có thể đến nhà chúng tôi nhận người thân. Đừng mơ nữa. Không làm xét nghiệm huyết thống cũng được. Chỉ cần để Vu Tiểu Tuyền nhớ lại chuyện hồi nhỏ là được rồi. Anh Tiểu Vũ, anh có cách rồi sao? Đương nhiên rồi. Đừng quên anh là nhà phát minh đấy. Các người đợi một chút. Chào mừng đến với Trung tâm Thương mại Công nghệ. Xin hãy nói ra công nghệ bạn cần. Tôi muốn một món đồ có thể đánh thức ký ức tuổi thơ. Đã nhận, tìm kiếm thành công. Mũ ký ức, cần 5.000 điểm nguyên liệu để đổi. Thông qua sóng điện não để trích xuất. Ký ức đã bị thay đổi hoặc xóa đi trong não người. Đồng thời có thể tìm kiếm những ký ức ở tận sâu trong não. Có nó rồi, ai ai cũng có thể nhớ mãi không quên. Ông xã, thằng nhóc đó không lẽ thật sự có cách sao? Mấy kẻ nghèo hèn có thể có cách gì chứ? Yên tâm đi. Đeo cái này vào là có thể kích hoạt ký ức tuổi thơ của anh. Không được. Ai mà biết cái thứ này dùng để làm gì? Lỡ có nguy hiểm thì sao? Sao vậy? Sợ rồi sao? Cậu...
was translated and narrated by M. Media. Ba, con đã nhớ lại hết rồi. Tốt. Chuyện này không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Con trai, con không thể bị bọn họ tẩy não được. Đó đều là giả dối. Mẹ, con thật sự đã nhớ lại hết rồi. Ông ấy thật sự là ba ruột của con. Không phải chứ? Thiếu gia Bành thật sự là con nuôi sao? Tôi đã đoán ra từ lâu rồi. Anh không nhận ra anh ta và chú Bành không giống nhau chút nào sao? Kính thưa quý vị thân bằng cố hữu, hôm nay gia đình họ Bành chúng tôi có việc riêng cần giải quyết. Bữa tiệc xin dừng lại tại đây. Xin mời. Các người muốn làm gì vậy? Là muốn tiền sao? Chúng tôi chỉ muốn để ông Vu và con trai ông ấy nhận nhau thôi. Mơ đi. Tiểu Phúc bây giờ là tổng giám đốc của tập đoàn Bành Thị, làm sao có thể nhận loại người thân nghèo hèn này chứ? Đúng vậy. Nếu nói ra ngoài, mặt mũi của gia đình họ Bành chúng ta để vào đâu đây chứ? Ba, mẹ, đây là chuyện tốt mà. Hôm nay con và ba ruột của con nhận nhau, nhưng ba mẹ vẫn là ba mẹ của con. Ơn dưỡng dục bao nhiêu năm qua con sẽ không quên đâu. Đúng vậy, anh ấy chỉ là có thêm một người ba thôi mà. Chuyện này đâu ảnh hưởng đến tình cảm giữa các người đâu. Tôi đã nói không được là không được. Chúng tôi là thân phận gì? Các người là thân phận gì? Nếu để người khác biết Tiểu Phúc là con nuôi thì nó làm sao quản lý tập đoàn được? Nói đi. Các người muốn bao nhiêu tiền? Chỉ cần các người không nhận lại nó. Muốn bao nhiêu tiền tôi cũng cho các người. Quả nhiên, trong mắt những người như các người chỉ có tiền thôi, không có tình thân nào đáng nói. Tình thân có ăn được không? Nếu ông muốn tốt cho Tiểu Phúc thì đừng nhận lại nó. Nó đi theo chúng tôi sẽ không phải lo lắng về cơm ăn áo mặc. Từ nay về sau sẽ sống một cuộc sống cao sang. Còn ông chẳng qua chỉ là một kẻ nhà quê từ nông thôn đến. Ông có thể cho nó được gì? Đúng vậy, nếu Tiểu Phúc không đi theo chúng tôi, bây giờ chắc vẫn còn ở cái khe núi nào đó mà trồng trọt. Làm sao có thể như bây giờ trở thành tổng giám đốc của tập đoàn Bành Thị. Tôi... Ba, con im đi. Ý của ông là chỉ cần có tiền thì có thể khiến người ta máu mủ chia lìa, có thể bất chấp luân thường đạo lý sao? Nhóc con, cậu vẫn còn quá non nớt, không hiểu được thực tế xã hội. Để tôi nói cho cậu biết, trên thế giới này có tiền thì có tình thân. Có tiền mới có người tôn trọng. Người không có tiền căn bản không có tư cách nói về tình thân, luân thường. Được, hay cho một tập đoàn Bành Thị. Xem ra các người thật sự là không quan tâm đến những sinh tử của người dân thường chúng tôi. Những doanh nghiệp các người trong quá trình phát triển lớn mạnh e rằng đã làm không ít chuyện này rồi nhỉ. Liên quan gì đến cậu? Cậu ức hiếp thì sao? Chồng tôi bây giờ có thế lực ngút trời, không mất bao lâu nữa sẽ trở thành doanh nghiệp số 1 Tô Thành. Đến lúc đó, những kẻ rác rưởi tầng lớp thấp kém các người cũng chỉ có phần ngước nhìn mà thôi. Vậy sao? Đợi đến khi các người phá sản, tôi xem các người làm sao mà dám lớn tiếng với tôi. Alo, Chủ tịch Từ, Tô Thành có một cái tên là tập đoàn Bành Thị. Ông có biết không? Tôi muốn bọn họ phá sản. Cần bao lâu? 5 phút, được, tôi đợi. Cậu diễn giống thật. Loại nghèo hèn như các người chỉ có thể ở trong ảo tưởng của mình mà tự an ủi bản thân. Một cuộc điện thoại có thể khiến chúng tôi phá sản trong 5 phút. Cậu cũng giống lão già này. Chắc cũng là bệnh không nhẹ đâu nhỉ. Vậy sao? Có thật hay không? Chờ một lát sẽ biết. Được, tôi lại muốn xem cậu làm sao khiến tôi phá sản. Chuyện gì vậy? Chủ tịch, không hay rồi. Cổ phiếu của chúng ta bị tấn công rồi. Cậu nói gì? Cổ phiếu của chúng ta đang lao dốc. Hơn nữa không ngừng có đối tác gọi điện đến muốn hủy hợp tác. Phải làm sao đây? Điều này không thể nào. Ba ơi, tập đoàn chúng ta phá sản rồi. Hơn nữa ngân hàng còn yêu cầu chúng ta bù vào khoản nợ 50 triệu.
Vẫn chưa đến 5 phút. Nhanh thật đấy. Bây giờ các người cũng là những người bình thường không có tiền rồi. Hơn nữa còn nợ 50 triệu. Ông còn gì muốn nói không? Cậu rốt cuộc là ai? Tôi là ai không quan trọng. Bây giờ ông chỉ cần biết gia tài của ông Vu cao hơn ông là được rồi. Cái gì? Ông ấy. Ông Vu. Bây giờ tôi đã giúp ông tìm lại được con trai. Ông có thể đồng ý với tôi việc giải tỏa không? Được. Tốt. Vậy theo thỏa thuận giải tỏa, ông có thể nhận được một căn hộ diện tích 150 m², cùng với 50 triệu tiền bồi thường giải tỏa. 50 triệu sao? Theo lời ông nói, có tiền mới có con trai. Bây giờ con nuôi của ông có phải sẽ đoạn tuyệt quan hệ với ông và nhận lại ba ruột của mình không? Cho dù anh đã tấn công tập đoàn của ba tôi, nhưng họ vẫn là ba mẹ đã nuôi tôi lớn. Tôi sẽ không bỏ rơi họ. Ba, mẹ, chúng ta đi thôi. Con trai sẽ đi làm nuôi dưỡng hai người. Tôi xin lỗi, tôi biết mình sai rồi. Cậu hãy tha cho chúng tôi đi. Ông Vu, ông nói xem nên làm thế nào. Tôi cũng không biết phải làm sao. Tôi chỉ muốn nhận lại con trai. Những chuyện còn lại, cậu cứ quyết định đi. Được. Vậy thế này. Thứ nhất, ông Vu và con trai ông ấy sẽ nhận lại nhau. Các người không được có bất kỳ sự cản trở nào. Hơn nữa, Bành Phúc phải đổi lại tên gọi trước đây của cậu ấy là Vu Tiểu Tuyền. Thứ hai, sau này Vu Tiểu Tuyền muốn sống cuộc sống như thế nào tôi cũng không quản. Nhưng anh phải về thăm ông Vu mỗi tuần một lần. Nếu hai điều kiện này các người đều đồng ý thì tôi sẽ dừng việc tấn công tập đoàn Bành Thị của các người. Được. Việc nhận lại không thành vấn đề. Nhưng việc muốn đổi họ, ba anh ấy là ông Vu, anh ấy phải theo họ ba anh ấy, có vấn đề gì không? Vậy chi bằng nghe Tiểu Tuyền tự nói lên suy nghĩ của mình. Mọi người đều là người thân của con. Nhưng cái tên Bành Phúc này con đã quen gọi rồi. Tìm được con về là tốt rồi. Còn việc nó tên gì, con trai con cũng đã lớn rồi. Con tự quyết định đi. Chúc mừng ông Vu nhé. Không chỉ tìm được con trai mà còn nhận được tiền bồi thường giải tỏa. Đây đúng là song hỷ lâm môn rồi. Song hỷ lâm môn.